Tại sao bạn thấy người này chưa đúng cái chuẩn của bạn mà bạn vẫn chọn? Vậy em nghĩ em là người lịch sự mà. Bởi em đến chương trình này em xác định em luôn bấm nút. Bạn nói như nếu bạn là người lịch sự bạn chưa đúng như vậy. Bởi chúng ta phải suy nghĩ thật kỹ, đây không phải là lịch sự hay là không lịch sự. Nếu chúng ta đồng ý và chúng ta thấy thuận lợi là hợp với mình mới bấm, còn không lẽ bạn cứ gặp ai cũng bấm như vậy thì cũng... Bởi vì em không biết được, có khi là mới lần đầu gặp gỡ làm sao biết được là... Sân chơi này không phải là nó bấm nút mới lịch sự, không bấm là không lịch sự. Dạ, mình giới thiệu mình tên là Hoàng. Hoàng. Dạ, làm công việc gì? Hiện tại mình đang công tác tại trường Đại học Y Dược Thành phố Hồ Chí Minh. Chuyên môn của bạn? Nói về chuyên môn á, thì nói tới 3 cái. Thứ nhất là mình làm thầy thuốc, thứ hai là thầy giáo và thứ ba là thầy bói. Bao nhiêu tuổi rồi anh? Dạ, em năm nay là 27 tuổi ạ. 27 tuổi. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Mời bạn. Chào bạn, bạn tên là gì? Dạ, em tên là Hoàng Anh ạ. Hoàng Anh. Dạ. Hoàng Anh năm nay bao nhiêu tuổi? Em 25 tuổi ạ. 25, mình kia 27 ha. Hoàng Anh đang công tác ở đâu? Em làm nhân viên hành chính của công ty xây dựng ở Cát Lái ạ. Cát Lái. Dạ. Ủa quê mình ở đâu bạn? Quê em ở ngoài Thái Bình. Thế trong chỗ mình làm việc không có bạn trai nào để ý đến mình sao? Chắc là do em không cảm thấy là có cảm xúc. Không cảm thấy có cảm xúc. Thế từ xưa giờ bạn đã có cảm xúc với ai chưa? Ra có 2 người nhưng mà em chỉ dừng mức độ thích thôi. Có nghĩa là chưa có một người nào thật sự là bạn trai của bạn hết hả? Dạ có một ạ, một người ạ. Nhưng mà người đó là giống như là một người bạn thân rất là lâu năm của em. Thì giống như tình cảm em xuất phát từ cái gì đó nó phải trở nên thân thiết rồi em mới có cảm xúc. Thế bây giờ chương trình tìm được cho bạn, giới thiệu được cho bạn một người bạn trai vừa ý thì bao nhiêu lâu thì bạn mới có thể có cảm xúc để mà tiến đến cái gì xa hơn? Em nghĩ là theo tính của em thì em chỉ nghĩ là có cảm thấy nể phục họ, nể phục người đó rồi chắc là tiến tới hôn nhân luôn. Tiến tới hôn nhân luôn? Wow, bao nhiêu lâu thì sẽ tiến tới hôn nhân luôn? Em nghĩ là nếu tìm hiểu trong vòng khoảng 5 tháng là đủ rồi. Anh bên kia nghe không? Anh làm sao bên đây mà người ta nể phục là 5 tháng là tiến tới hôn nhân luôn? Anh làm thầy và tức là anh dạy trong trường Đại học Y Dược luôn. Dạ đúng rồi. Rồi thầy thuốc. Dạ, đi khám chữa bệnh á. Khám chữa bệnh luôn. Dạ. Rồi thầy bói. Bói chỉ là phụ thôi anh. Bói bài hay bói tâm linh hay bói chỉ tay hay bói chỉ chân? Nó chỉ vui thôi, ví dụ như là nhìn anh Huyền Linh nè, ở Quyền Linh nè, là em có thể đoán là anh có vợ rồi. Trời ơi. Bây giờ bạn đoán chừng nào tôi có chồng nè? Sắp rồi chị. Sắp là chừng nào? Sắp thôi chứ cũng không biết bao lâu nữa, bói mà. Bác sĩ là chuyên khoa của anh là gì? Chuyên ngành của em là truyền nhiễm và các bệnh nhiệt đới. Tức là sốt rét này kia đó hả? Dạ, Ebola chẳng hạn. Ebola rồi hả? Dạ, HIV, S, vân vân. 27 tuổi mới giỏi ha. Sao tôi nghi nổ á, tôi thấy tôi thấy giỏi đâu trời. Nghi nổ à? Không, cái này là hên chị ơi, chứ không phải nổ. Phải không? Của anh trong trường Đại học Y Dược thì rất là nhiều cô sinh viên ra vào hàng ngày rất là nhiều rồi. Không lẽ không tìm được mối tình ở đó mà đến sân chơi này? Tại vì khi mà em đến trường á, thì em chỉ dạy thôi, và học trò là học trò. Còn khi khám chữa bệnh là bệnh nhân lại bệnh nhân, mình đâu có ý nghĩ gì khác đâu. Không lẽ anh không có thời gian để tìm hiểu một người nào đó? Thì hồi trước thì em cũng có tìm hiểu, nhưng mà sau đó thì cũng hết. Cũng có nhiều cái lý do. Nhưng mà được một cái là những cái bạn mà em đã từng quen á, sau khi chia tay với em xong người ta có gia đình hết trơn. Cho nên là em được bạn bè hay nói là cứ ai mà ế cứ giới thiệu cho anh Hoàng. Xong. Ưu điểm của bạn là gì? Ưu điểm của em đó là hình như là em hay cười. Em hơi cá tính một chút. Cá tính là sao bạn? Là thích những cái gì liên quan hoạt động. Sở thích của bạn là gì? Sở thích là những gì liên quan cảm giác mạnh. Ví dụ? Ví dụ như là thích du lịch, thích nhảy. Du lịch với nhảy có gì đâu cảm giác mạnh. Những trò chơi mạo hiểm và tìm hiểu và những thứ linh tinh. Linh tinh là cái gì? Em tìm hiểu vấn đề về cuộc sống, hôn nhân và gia đình. Cái đó sao gọi là linh tinh bạn? Ở đây là tốt rồi. Tốt à? Ví dụ như anh tìm hiểu cái gì? Tất cả mọi thứ luôn liên quan đến lĩnh vực cảm xúc lẫn chuyện vợ chồng luôn. Có nghĩa là chuyện gối chăn của vợ chồng luôn đúng không? Dạ. Và em bắt đầu có sở thích này từ lúc nào? Không phải là sở thích mà do em có rất nhiều anh là anh trai nên là rất là hay tò mò. Tất cả cuộc sống đời tư của các anh là em rất là hay hỏi. Rồi khi mà bạn hỏi thì mấy anh trai của bạn có giải thích cho bạn hiểu không? Các anh rất là nhiệt tình hay kể cho em. Bởi các anh cũng nói là em là con gái thì nên biết thì tốt hơn. Thế cụ thể là bạn tìm hiểu được những gì rồi?
Có gì đâu, giờ thời buổi hiện đại mà mình biết cái gì mình nói, mình chia sẻ với mọi người thôi. Thì đến đây chắc cũng coi là khuyết điểm em là em khá là nhát. Nhát là sao nữa? Nhát là không, rất là hay ngượng. Thích tìm hiểu chuyện trai gái mà hay ngượng. Dạ. Vậy là lúc tìm hiểu là coi như là trong phòng đóng cửa lại là đắp mền coi mình thì không rủ thêm bạn nữa, bạn thơ ở cùng phòng với em. Bạn trai hay bạn gái? Tất nhiên bạn gái rồi chị. Ồ, thế anh bạn bên nãy giờ nghe sở thích bên đây chưa? Dạ nghe chị. Đây bác sĩ mà Thấy hỏi sao cái bác chuyện đó sĩ? bình thường. Bây giờ á anh hỏi cụ thể em luôn nè. Em chị tìm hiểu chuyện trước đêm tân hôn đúng không? Dạ, và sau tân hôn. Sau tân hôn luôn? Dạ. Em thấy có điều gì thú vị không? Thấy rất là nhiều trường hợp. Theo em là chúng ta có nên sống thử với nhau không? Theo em nghĩ thì nếu mình ở phương trời Tây thì nên, còn ở Việt Nam thì không nên. Tại sao? Em nghĩ là không nên, thật sự. Hay là em lạc hậu quá? Có thể em là con người hơi truyền thống. Ừ. Bởi vì em rất là coi trọng cái gì đó gọi là cảm xúc, về mặt cảm xúc em muốn tìm hiểu để em nghĩ người chồng của mình xứng đáng được nhận những điều hạnh phúc mà mình tìm hiểu để mình Đúng trang bị rồi. cho mình những cái kiến Thấy thức. phải có đấy. Tốt. Sao? Bây giờ Bên có kia lẽ sợ không? là hai người nên gặp mặt đi để mình nói qua nói lại hoài cũng chưa hiểu nhau, nhìn nhau nói chuyện dễ hơn. Bác sĩ thoải mái rồi đúng không? Dạ chào bác sĩ. Dạ chào chị. Bác sĩ có hay tìm hiểu mấy chuyện của trai gái trước khi kết hôn không? Cái này là em được dạy và bây giờ em còn đi dạy lại nữa mà. Dạy lại luôn. Dạ đúng rồi. Bác sĩ mà mấy cái đó phải học chứ. Nhưng mà đều dạy Học cho kỹ ai? luôn á chị. Hả? Dạy cho sinh Dạy cho viên. sinh viên. Ai muốn tư vấn thì cứ hỏi, mình cũng có thể giải thích cho người ta. Mốt bạn dạy cho anh Quyền Linh được không? Dạ không dám chị. Sao vậy? Dạ không dám là không dám. Bạn có thích sống thử trước hôn nhân không? Em cũng đồng ý với bạn nữ bên đó, thì mình là truyền thống Á Đông mà, thì cái chuyện sống thử thì nó cũng không nên lắm. Bây giờ tóm lại bác sĩ muốn lấy vợ chưa? Cái này tùy duyên chị ơi. Bao nhiêu lâu nữa, nếu mà hợp duyên thì bao nhiêu lâu nữa thì cưới? Chắc cũng phải vài ba năm. Mẫu người yêu của bác sĩ là như thế nào? Đừng có ghen quá, biết thông cảm và biết lắng nghe. Về ngoại hình có cái chuẩn mực giống ai không? Dạ chỉ cần dễ nhìn là được rồi chị. Dễ nhìn thôi ha. Dạ. Không có đòi hỏi mập ốm cao to gì hết trơn đúng không? Đừng mập giống chị. Trời đất ơi. Gì vậy? Em chọc chị không có. Cái điểm nào bạn không thích ở người phụ nữ? Nói quá nhiều rồi Chắc giống ghen tôi quá nữa nhiều. quá. Cái đó em không có nói, chị nói mà. Rồi gì nữa? Không có sự tin tưởng. Rồi bác sĩ này cũng khó tính lắm nè, kỹ tính lắm nè. Dạ. Ôi, hơi căng đó nha. Bác sĩ thầy dạy nữa mà. Dạy Giỏi học trò nhiều hỏi lắm á. hỏi để tự bác sĩ hỏi, tự sự kiểm tra. Bây giờ Kéo mang lên. được, là một người đàn ông có thể tin cậy được, dựa dẫm Người đã được. dạy cho biết bao nhiêu sinh viên mà rất là bản lĩnh. Chỉ quan trọng là trước ánh mắt của người phụ nữ thì người ta có lung lay hay không thôi, có rung động hay không thôi. 2 phút Chào bạn. dành cho hai bạn, bắt đầu. Dạ chào bạn. Bạn thấy mình sao? Nghe qua giọng nói thì em nghĩ anh là người rất là cỡ về ngang anh Quyền Linh ấy. Dạ. Giọng khá là cứng cỏi. Nhưng mặt anh có giống mặt Quyền Linh không? Dạ, trẻ hơn rất nhiều. Trẻ rất nhiều, mừng quá. Vậy anh có chấp nhận một cô người yêu mà rất là thích du lịch và bay nhảy và hơi bốc đồng đúng không? Mình cũng thích du lịch lắm, mình cũng hay đi. Dạ. Nhưng mà bốc đồng, nhưng mà tùy cái chuyện bốc đồng mà chuyện gì. Biết. Nó hơi vô lý hay là nó có lý. Nghĩa là thường hay làm theo sở thích, khi thích rồi mình sẽ làm. Nhưng mà sở thích đó trong khả năng của mình. Tất nhiên là trong khả năng rồi. Vậy thì được. Bốc đồng quá mà ngoài khả năng của mình thì nó hơi Như thế nào ngoài khả năng anh? Ví dụ mình có thể nhảy chiều cao 10m, 5m, nhưng mà mình bốc đồng quá mình thôi nhảy 10m, thì như vậy nó hơi quá khả năng. Bây giờ thấy có hợp có đúng cái mẫu người mà mình mong muốn không? Bác sĩ thấy thì sao? Em cũng chưa biết nữa. Chứ mình đi đến chương trình mình phải hình dung ra mình muốn tìm một cái người bạn gái mình như thế nào chứ. Thì bây giờ mình thấy cô ấy thì cái nhìn đầu tiên mình cảm nhận như thế nào? Thì thật ra nhìn bạn bề ngoài vậy, nhưng mà theo em cảm nhận là bạn rất là cứng trong cái giao tiếp, trong công việc cũng như là cách đối xử. Và có lẽ là bạn cũng khá là quyết đoán đúng không? Mình cũng là một người rất là quyết đoán, nên mình cũng thích người quyết đoán lắm. Nhưng mà không phải độc đoán nha. Chắc không? Chắc. Tức là mình rất là quyết đoán, tuy nhiên á là biết nghe. Còn em thì sao? Em thấy anh đó có giống mẫu người mà em muốn tìm kiếm không? Em thích người mập một tí. Mập thì nó dễ lắm.
đó mới khó. Em nuôi mấy hồi đúng không? Đúng rồi. Hết thời gian. Chúng ta chỉ có 2 phút thôi. Xin mời hai bạn chúng ta để tay vào nút bấm. Chọn đèn hay là không chọn? Nếu đồng ý hẹn hò thì chúng ta sẽ nhấn nút, và không đồng ý thì không nhấn nút. Hãy suy nghĩ thật kỹ. 1 2 3. Hết thời gian. Rồi, xin mời bạn. Xin hỏi là tại sao bác sĩ lại không đồng ý nhấn nút chọn bạn gái? Tại vì cái cảm nhận của em nó chưa đủ. Có thể là bước đầu thôi. Người ta nói là có thể là bạn sửa cái đầu nan, rồi sau đó mình có thể tìm hiểu tiếp, chứ không phải là nhất thiết phải quyết định nhanh như vậy. Mà có phải là vì bạn nữ chê bạn là... Không phải chê gầy đâu. Không phải vậy hả? Dạ, từ xưa em như vậy rồi, cho nên người ta chê em gầy tức là khen em. Thế còn bạn thì sao? Tại sao bạn thấy người này chưa đúng cái chuẩn của bạn mà bạn vẫn chọn? Bởi em nghĩ em là người lịch sự mà. Bởi em đến chương trình này em xác định em luôn sẽ luôn bấm nút. Bởi vì luôn tôn trọng người đối phương. Bạn nói nếu bạn là người lịch sự vẫn chưa đúng như vậy. Bởi chúng ta phải suy nghĩ thật kỹ. Đây không phải là lịch sự hay là không lịch sự. Nếu chúng ta đồng ý và chúng ta thấy thuận lợi, hợp với mình mới bấm. Còn không lẽ bạn cứ gặp ai cũng bấm như vậy thì cũng... Bởi vì em không biết được, có khi là mới lần đầu gặp gỡ làm sao biết được là... Sân chơi này không phải là chúng ta bấm nút mới lịch sự, không bấm là không lịch sự. Mà đây là ta tìm một cái người bạn trai cho mình. Đây là hẹn hò mà. Đúng mình rồi, biết đến Bởi định vì mình hẹn em hò muốn với nhau. tạo điều kiện tối đa cho hai người. Không, tôi chỉ muốn giải thích cái chuyện là lịch sự hay không lịch sự thôi. Còn cái chuyện để nó rõ ràng chuyện đó ha. Dạ. Nếu không thì người ta sẽ hiểu lầm anh bác sĩ này không lịch sự. Còn cái chuyện mà chọn nhau không chọn nhau đó là Cái quyền của mỗi người, cái cảm nhận thôi. của mỗi người. Hả? Nhưng mà dù cho các bạn có chọn nhau hay không đi chăng nữa thì cũng cảm ơn các bạn đã đến với chương trình. Và ít ra thì mình cũng có một trải nghiệm. Từ nãy giờ là cả hai đều có những trải nghiệm. Và Tường cũng tin rằng những trải nghiệm này rất là khó quên. Và nó có thể đi theo mình trong suốt thời gian sau này, khi mà mình muốn tìm kiếm một cái người bạn đời của mình. Và tôi xin nhắc lại tất cả các bạn tham gia chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Đây là cái bản lĩnh của các bạn. Chọn hay không bà chọn, chứ không phải vì lên đây mà chúng ta vì lịch sự không lịch sự, hay là chúng ta vì cái điều gì đó mà chúng ta không muốn nhưng ta vẫn bấm nút, như vậy là không đúng. Tiêu chí chúng tôi không làm điều đó. Có thể chúng ta không bấm nhưng ta vẫn là những người bạn với nhau. Dạ, đúng Chứ rồi. không phải là chúng ta bấm để vừa lòng hay là sợ người khác buồn gì, không phải như vậy. Ok. Một lần nữa cũng cảm ơn hai bạn rất là nhiều. Rồi vậy thì bây giờ để bên đàn gái nói trước nha. Em mong muốn cái người đàn ông của mình sẽ phải là người như thế nào? Thứ nhất là phải trưởng thành ạ. Gái. Là Lê Thị Tường Vi, năm nay em 26 tuổi. Thì hiện tại em đang làm quản lý cho một khách sạn tại thành phố Hoa Đà Lạt. Mời nhà trai. Dạ, đầu tiên xin gửi lời chào và chúc sức khỏe đến anh Quyền Linh và cô Hồng Vân, bạn nữ bên kia và tất cả các khán giả có mặt trong trực quan ngày hôm nay. Em tự giới thiệu, em đây là Lê Tuấn Hoàng, năm nay em 28 tuổi. Nhà em ở Đắk Lắk nhưng hiện tại em đang sinh sống lập nghiệp ở Hồ Chí Minh. Hoàng làm gì? Em làm bên công ty chuyển phát nhanh, là vị trí là trưởng bưu cục. Sau khi làm ở vị trí công ty, em về nhà làm thêm kinh doanh tại nhà nữa. Kinh doanh gì? Dạ, em đang kinh doanh thời trang online ạ. Vẫn thời trang luôn. Ôi giỏi giang thiệt chứ. Trưởng bưu cục luôn nha. Nhưng mà tôi hơi buồn chú đó nha. Chú gọi anh Quyền Linh mà gọi cô Hồng Vân là sao? Quyền Linh thua tôi có một giáp chứ mấy. Dạ. Tại vì con coi cô Hồng Linh phim từ nhỏ nên mình xin Con cô tôn trọng Quyền xíu ạ. Linh là Vô tới Quyền Linh buồn rồi. Cho cô Hồng Vân ạ. Hơi run. rung Không có quá, rung nói con. lộn cô Quyền Linh luôn. Cô Kệ Quyền sao Linh. đâu, bữa nay mình lâu lâu mình trở thành cô cũng không sao. Đừng có rung gì hết trơn á. Không có rung gì hết. Ở Thoải Đắk mái Lắk lên phải nào không? trai. Dạ. Mà bây giờ đang làm ở thành phố Hồ Chí Minh. Rồi bạn đây là ở thành phố Hoa Đà Lạt. Xa quá ha? Dạ cũng không xa lắm đâu cô ạ. Không xa à? Dạ. Con có ý định về quê không? Sau này có về quê lập nghiệp không hay là ở Sài Gòn luôn? Dạ con thì nhà con có mình con trai thôi, con dân trưởng nữa. Thì ba mẹ con giờ có ở nhà quê một mình, thì mong muốn sau này con là ba mẹ mà có già ấy thì muốn về mình quê phụng dưỡng. Là Còn con trước về mắt Đắk Lắk. dạ trước mắt thì mình sẽ lập nghiệp ở đây. Mình có kinh tế mình ở đâu phát triển được thì mình sẽ có thể đón cha mẹ ở đây hoặc là mình về dưới. Mà Đắk Lắk với Đà Lạt sao? Gần nhau. Gần xịt phải không? Dạ. Thôi mình hỏi luôn cái điểm yếu điểm mạnh đi. Đúng rồi. Con nói đi con. Điểm yếu con thì con hơi run nhát một xíu ạ. Người con hơi nóng tính, cũng hơi khó tính một xíu, hơi tính gia trưởng một xíu ạ. Thiệt không? Dạ. Nhìn con về mà gia trưởng hả? Dạ, như là con mong muốn như việc gia đình của con thì con đều sắp xếp hết à.
từ em gái đến ba mẹ nào muốn đều phải thông qua hỏi ý kiến con có sự đồng ý với con thì. Nhưng mà con có tham khảo ý kiến của mọi người xung Dạ, quanh không? có con để tham khảo. Hợp lý thì con mới đồng ý. Con có làm. quyết những cái gì mà nó không có đúng không? Tức là quyết theo cái cảm tính của con. Dạ không, mình sẽ trao đổi với nhau, nếu mình hợp lý mình đưa cái kết quả hợp lý thì mình sẽ chứ chưa bao giờ mà con áp đặt người khác. Dạ, đúng không? rồi, con không như có vậy là áp không đặt. phải gia Dạ, trưởng mà cái đó là con gánh vác gia đình. Dạ. Con là cái người mà gọi là chịu trách nhiệm, gánh vác quyết đoán dạ, trong công việc chứ không phải gia trưởng. Dạ. Nhớ không? Dạ. Trời ơi hơi hố đó. Nói nghe nè, không có nghe gì chứ. coi bên đàn nữ tôi nè, trời ơi nó dễ thương, nó giống như một cái bông hoa tulip vậy đó. Đi này hoa tường vi chứ hả? Hoa tường vi. Rồi đó, con nói cho chú Linh nghe đi. Dạ em chào anh Nguyên Linh. Chào em gái dễ thương. Xưng chú đi con 26 tuổi, nhỏ hơn bạn kia 2 tuổi rồi. Người ta kêu anh thì kệ người ta, Thôi, mình lớn người ta kêu đi. cô Chú cũng đi. vậy cũng trách nữa em ha. Dạ. Đúng không? Dạ. Em có điểm mạnh điểm yếu gì? Dạ thưa anh Nguyên Linh thì điểm mạnh của em là vui vẻ, hòa đồng, có tính tự lập ạ. Bên đây cũng tự lập, bên đây cũng tự lập. Dạ, điểm yếu của em là tính hay thương người ạ. Ồ, dễ nên thương. hay bị Thương hay bị người là lừa. được rồi. Hay bị Dạ. lừa hả? Dạ. Ai lừa em? Dạ mọi người ạ. Trời ơi, mọi người là ai vậy? Cái người Nửa lần cho nào- mượn tiền này cái nọ đó rồi là không trả. Dạ. Thì cái đó là cũng là một cái điểm mình hay bị mềm lòng á, những Dạ. với cái điều mà không đáng mềm lòng á. Ai mà nỡ lòng nào lừa cô gái xinh đẹp dễ thương người ta. Mình có mấy mối tình rồi? Dạ, mối tình chính thức thì em có một mối tình. Còn lại thì mấy mối tình chỉ là mức tìm hiểu thôi ạ. Bao lâu? Dạ, được gần 2 năm ạ. 2 năm hả? Dạ. Lý do chia tay? Người đó vì gia đình, vì trách nhiệm đối với gia đình nên chia tay ạ. Rồi. Nhà trai cho nhà gái biết đi, mình có mấy mối tình rồi? Dạ em có là chính thức là 3 mối tình ạ. Mối tình đầu tiên em là ở lúc thời sinh viên. Rồi mối tình Dạ. ai Thứ cũng hai, có. Mối tình đầu á. Mối tình thứ hai em là làm bên công ty á. Mối tình thứ ba thì em vẫn làm nhân viên, bạn cũng làm công ty, nhưng mà gần đây em chia tay được hơn 1 năm rồi. Sau 3 mối tình chia tay đó mình rút kinh nghiệm coi mình thiếu sót điều gì nè. Nãy em nói là do em tính hơi gia trưởng một xíu đó, hơi khó tính á. Đó, cái đó quan Dạ. trọng nhất. Dạ, Trong nên- tình yêu mà nếu chúng ta gia trưởng quá thì người phụ nữ rất là sợ, giống như nãy chị Hồng Vân nói đó. Dạ. Mình phải giảm cái đó lại. Mình nhận ra được là tốt rồi. Rồi vậy thì bây giờ để bên đàn gái nói trước nha. Em mong muốn cái người đàn ông của mình sẽ phải là người như thế nào? Thứ nhất là phải trưởng thành ạ. Và thứ hai là trung thủy và có phải biết quan tâm vợ con và gia đình nội ngoại hai bên. Em sợ nhất ở người đàn ông là điều gì? Dạ em sợ nhất người đàn ông là không trung thủy, có tính gia trưởng. Đó, thấy chưa? Hoàng, em muốn mẫu hình lý tưởng của em như thế nào? Dạ em là muốn là một bạn nữ sẽ là có thiên về gia đình một xíu, Thiên biết gia đình. để biết nội trợ nấu ăn và là biết chăm sóc gia đình đó, phụng dưỡng người già ấy, như cha mẹ bạn nữ hay cha mẹ có nhà chồng là hơi vui tính một xíu chứ không phải là ăn chơi quá, là phải biết giao tiếp giao lưu với bạn bè một người xung quanh, hoặc bạn của bạn hoặc bạn của em, bạn là phải cởi mở lại, hòa đồng một xíu và biết việc tự lập, có thể có máu làm kinh doanh làm ăn một xíu Rồi. Dạ. Bây giờ mình hỏi ý kiến người thân xem có góp ý gì cho hai bạn không nha. Đúng rồi. Bên đây mình đi với ai vậy cưng? Dạ em đi với mẹ và em. Rồi, chào chị. Thì đến đây là chương trình là tôi cũng rất mừng. Vì là chương trình này tôi cũng thích và cũng động viên cho cháu đăng ký. Cháu Tường Vi thì có tính tự lập và rất thương người. Và rất là sống lễ phép với người lớn xung quanh. Mọi người rất thương và biết nấu ăn, cũng biết chăm lo cho gia đình. Nhìn về cháu bên này thì tôi thấy là cháu cũng tốt. Công việc thì cũng ổn định. Về tính gia trưởng thì theo cô là cái đó cũng không xấu. Nhưng mà đều cái gia trưởng cái nào đúng, còn cái nào mà không nên thì mình cũng giảm bớt. Thì theo cô thì cô cũng ok. Nhưng mà việc sau này thì do hai đứa quyết định. Cho một cơ hội để nếu được thì tốt, còn không là mình là bạn. Xin hết. Đây là em gái hả? Đây em họ. Em họ hả? Em theo em thì em thấy sao nè? Dạ anh thì em nhìn thấy là đẹp trai, cao. Rồi, cảm ơn em. Hoàng đi với ai? Dạ hôm nay em đi cùng với em gái em, cô bạn thân và các người anh mà cũng như người thầy của em. Em ruột hả? Dạ em gái ruột. Rồi, cho ý kiến em ruột cái đi. Em chào chú Quyền Linh và cô Hồng Vân ạ. Anh con thì cũng hơi gia trưởng một xíu ạ. Anh con cũng có tính tự lập từ hồi đi học tới giờ rồi chị cô ạ.
Dạ em thấy chị bên này thì cũng xinh gái, nghề nghiệp của chị thì cũng ổn định rồi ạ. Thấy hai người hợp không? Dạ em thấy hai anh chị hợp với nhau ạ. Bây giờ thêm một người bạn. Người bạn đi, người bạn đi. Dạ, xin chào MC Quỳnh Linh và cô Hồng Vân. Thì em là bạn thân của Hoàn, thì cũng chơi với nhau rất là lâu rồi. Và Hoàn là một người rất biết lắng nghe và chia sẻ và góp ý với nhau trong công việc và cuộc sống. Em thấy bạn gái bên đây thì rất là dễ thương, rất là hợp với Hoàn luôn, là mỗi người cũng khá nghiêng về gia đình, biết chăm sóc gia đình. Thì em mong rằng là hai người sẽ cùng nhau trong một cơ hội để tìm hiểu và đến với nhau. Mà sao tụi con thân thiết nhau từ lâu chưa? Dạ, chơi với nhau từ thời cấp 3 tới giờ là hơn 10 năm rồi ạ. Hơn 10 năm mà con xinh xắn như vậy, bạn đẹp trai kia mà không nảy sinh tình cảm luyến ái à? Ngay từ xuất phát điểm ban đầu là chỉ là bạn thôi, cho nên là sau này chỉ dừng lại mức độ bạn thôi chứ không có tiến xa hơn được ạ. Rồi, cảm ơn em gái. Dạ. Bây giờ thôi mình mở rào cho Mở hai rào bạn đi. gặp mặt coi gia trưởng thế nào nha. Hai bạn tự quyết định. Mở rào. Bắt đầu đi Hoàng. Chào anh. Dạ, chào em. Dạ. Em có món quà tặng anh. Dạ rồi, em cảm ơn anh. Đến với chương trình thì em cũng có món quà tặng anh. Dạ rồi, em cảm ơn Anh em. mở ra xem. Dạ, để em mở. Cảm ơn em. Cái này là cà phê nhà em tự rang tự xay ạ. Dạ. Cà phê này thì nhà anh trồng khá là nhiều ấy, nhưng mà chưa có đang xay thôi. Nói chung Đà Lạt mà tặng cà phê cho Đắk Lắk thì giống như chợ củi về rừng. Chợ củi về rừng hả? Xin chào em. Thì Dạ, chào anh. sau qua cảm nhận anh nhìn em thì khá là xinh. Nói chung là mẫu người anh đang trước mắt là mình chưa biết có tình cảm không, nhưng hiện tại anh đang có cảm tình với em mà sau cái nhìn đầu tiên à. Dạ, em cảm ơn anh. Có giống như trong cái mẫu tưởng tượng của mình không? Dạ đúng rồi. Dạ. Đúng luôn hả con? Dạ. Hay vậy? Dạ vì vóc dáng và cách ăn mặc thì em thấy là vừa. Rồi còn bạn gái sao? Dạ, Cảm sau khi nhận mở đầu rèm tiên. thì nhìn anh đẹp trai hơn sự tưởng tượng của em ạ. Về nếu mà có dự định mà về Đắk Lắk ấy thì em có theo anh về đâu nếu mình tiến xa hơn? Dạ, nếu tiến xa hơn thì ở đâu mà lập nghiệp phát triển được thì em sẽ về theo quê chồng ạ. Ok. Dạ. Thì em cũng là con út. Dạ. Dạ. Nếu mà anh ở xa như vậy thì em ở Đà Lạt thì bao lâu thì anh lên thăm em một lần ạ? Thì anh thì chắc khoảng tháng khoảng 2 lần vậy đó. Đối với anh á thì anh không có quan trọng mình gặp mặt thường xuyên hay không, quan trọng là mình giờ mình có thể gọi nói chuyện, nhắn tin hàng ngày. Yên tâm, bạn gái làm ngành du lịch mà. Dạ. Book khách sạn này kia rồi nhanh lắm, chỉ cần Thì book đúng vé máy rồi. bay rồi đó. Vé máy bay lên là ở tại khách sạn đó luôn á. Đúng đó. Cho em hỏi là hồi hộp quá không quên. Anh có gì muốn hỏi em không ạ? Thì như em thì em đang làm chính công việc ở Đà Lạt ấy, mình cũng anh ở Sài Gòn, mình ở hơi xa thì em có quan ngại gì không? Dạ em không ngại xa ạ. Quan trọng là tình cảm mình trong lòng. Mà cô hỏi thiệt nè, con có ghen không? Dạ con sợ. Đó, con Tính sợ. con ghen dữ lắm con. Thấy chưa? Sợ Dạ. là mình phải nói thẳng là mình sợ Dạ. con. Một khi đã xác định có bạn gái rồi ấy, mình toàn tâm toàn ý vào bạn gái, còn những người bạn thân của anh ấy, thì anh đều giới thiệu cho em biết hết và có thể em tiếp xúc với bạn đấy, cách anh cư xử bạn đó như thế nào, cách giao tiếp bạn như thế nào. Dạ. Thì em yên tâm về vấn đề đấy. Thôi bây giờ mình giao lưu chút xíu văn nghệ cho nó lãng mạn chút xíu nào. Hoàng bước tới nắm hai tay cô gái, nhìn thẳng vào ánh mắt ấy, nhìn sâu vào đôi mắt ấy để xem cảm xúc thế nào. Hát một bài hát nào đó. Bắt đầu đi Hoàng. Coi nó có gia trưởng gì không. Được rồi, thì anh có chụp mình một bài, một đoạn thôi trong bài Suy Nghĩ Trong Anh á. Nhìn vào mắt cô gái hát. Mình đang tặng cho nhau mà. Hãy để cho anh được yêu em trong từng suy nghĩ. Dù là tơn thôi nhưng anh cũng thấy vui rồi. Đừng nói chi em ơi, tình yêu không cần nói, chỉ cần cảm nhận thôi anh nghĩ cũng đủ rồi. Nhiều khi anh từng mơ ngồi một mình cười ngẩn ngơ, chúng ta sẽ được sống trong ngôi nhà đầy trẻ thơ. Có khó không em ơi, nếu giấc mơ này xa xôi, thì anh xin được giữ giấc mơ đó ở trong suy nghĩ anh mà thôi. Bây giờ thì chúng ta có thể nói vui, có thể nói bất cứ điều gì.
Nhưng đã đến lúc mình cần lắng lòng mình lại, nhắm mắt xem nhịp tim của mình ra sao, rồi quyết định bấm nút. Cho con nói một câu được nữa không? Nói đi. Hoàng ơi, con cần nói gì nữa không? Dạ, con nói à? Nói đi con. Dạ thì con không biết, thì mình ông bà ta trước có câu ấy là gặp nhau là có duyên, quen nhau có nợ ấy. Thì hôm nay giữa anh và em đã đây là có duyên rồi, còn nợ không thì mình hãy cho nhau cơ hội để mình tiến xa hơn ạ. Cho gì nữa, ta đã cho Em hết rồi. từ đời vua Hùng dựng nước tới giờ rồi. Rồi. Đấy, một bạn gái rất là hiền lành, xinh xắn. Chính thức các bạn đã hẹn hò với nhau, hãy nắm tay nhau, hãy cùng nhau vượt qua những cái chặng đường rất dài. Bây giờ thì bạn làm cái thủ tục đầu tiên đi nào. Hôn vào má bạn gái. Dạ, xin phép em. Lúc đó là em có mở tiệm tô tượng, sau đó đó là khách hàng của em. Em cua luôn. Mối tình thứ hai của em cũng là một bạn điều dưỡng. Và trùng hợp này là bạn này làm bệnh viện của Tri Phương bây giờ. Mình tên là Huỳnh Anh Phát, năm nay mình 25 tuổi và hiện tại mình là nhân viên ngân hàng. Anh Linh cho em một phút 30 giây để em dựa lên chính mình đi đang rung. Rồi cho em nghỉ phút 30 giây để chị Cát Tường sẽ mời bạn gái ra xem sao. Và bây giờ mời bạn nữ của chúng ta bước ra sân khấu. Xin mời bạn. Chào em. Vừa bước ra là ở dưới khán giả vỗ tay quá chừng luôn. Biết tại sao không? Tại em xinh quá, vóc dáng như người mẫu vậy đó. Em Em giới thiệu về mình. chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh. Chào bạn. Chào anh phía sau tấm rèm kia và tất cả các bạn. Em tên là Trần Hồng Nga. Em năm nay 25 tuổi, hiện em đang là điều dưỡng. Điều dưỡng ở đâu vậy? Dạ em làm tại bệnh viện Nguyễn Tri Phương chị. Mình làm công tác ở đó lâu chưa? Dạ em làm nay hơn 4 năm rồi chị. Nhưng mà xinh vậy trong khoa, trong bệnh viện không có ai để ý mình hả? Dạ cũng có nhưng mà chắc tại không hợp hay sao đó chị. Sở thích của em là gì? Em thì em thích nấu ăn này, em thích đọc sách, đọc truyện cổ tích nữa. Rồi thỉnh thoảng thì ngắm mưa. Hả? Tắm mưa? Ngắm mưa chị. Ngắm mưa hết hồn, tưởng đâu là tắm mưa. Tắm mưa hấp dẫn à? Cái này ngắm mưa lên thôi chứ không phải tắm Ngắm mưa hả? Dạ. Bên đó bạn Nga làm điều dưỡng, bên đây là bạn Phát làm ngân hàng. Nãy giờ nghe Nga giới thiệu rồi, bây giờ bạn giới thiệu sơ sơ cho Nga biết đi. Sở thích của em là đi câu cá, cũng có một số tàn lẻ như là hát, nhảy. Rồi thôi Nhảy đi. Nhảy bên kia đâu có thấy đâu. Mình giới thiệu cái giọng hát hò của mình để bên kia ấn tượng cái đã. Cho em hát bài Riêng Một Góc Trời. Rồi. Tính Ngọc. Quá dữ. Vỗ tay. Tình yêu như nắng đưa em về bên dòng suối mơ. Em dữ ha. Nhẹ vươn theo gió mãi có thể xa rời chốn xưa. Tình như là ó rơi buồn trong nỗi nhớ. Chơi. Ủa em có ngậm gì trong miệng không vậy? Không, em có ngậm gì ơi chơi. Đâu, hát lại một câu coi. Tình yêu như nắng đưa em về bên dòng suối mơ. Hay chứ, dễ thương là có nét. Đẹp trai nha, dễ thương nha. Hỏi bạn gái gì có ấn tượng gì không? Trời ơi, lên ta có thời gian lên kia ơi. Dạ ấn cũng nhiều mà tượng cũng nhiều nữa. Làm sao? Chưa hiểu. Tại dấu ấn ghi lại cũng nhiều mà em tưởng tượng ra anh cũng nhiều nữa. Tưởng tượng ra sao? Nghe cái giọng đầu á chắc bậm trợn. Bậm trợn? Sao vậy? Tự nhiên bậm trợn. Ém giọng lại nhiều quá em nghe có vẻ nó nặng nề, nó bậm trợn. Thật ra không phải vậy đâu, dễ thương lắm. Bây giờ mình đáp trả lại đi em, mình đâu có thua được. Anh bậm trợn vậy thôi em dịu dàng, em nhỏ nhẹ chút xíu ha. Rồi. Mời em. Em đi trên cỏ non mong ôm đôi bờ đường đê. Em che nghiêng nắng lá chân rụng rè qua nhịp cầu tre. Quê hương em ở ngoại thành xóm nhà tranh. Em đi qua mấy sông giữa mấy đèo, dâu trèo lên đỉnh cao, mấy núi cũng lặn lội về thăm. Rồi. Hay quá. Hai người hợp đó. Người câu cá, người ngắm mưa, xong hai người hát qua hát lại, hai người coi luôn. Bây giờ thích mẫu người bạn trai như thế nào? Em thích một người phải sạch sẽ nè, phải có công việc ổn định nè. Sạch sẽ là sao mới là sạch sẽ?
ví dụ như là không có mồ hôi trên cơ thể nè. Ủa chịu không không mới có kỳ nổi. người ta làm mệt ra mồ hôi chứ. Không, làm mệt thì có quyền ra mồ hôi nhưng mà mình phải có cách khắc phục là mà mình cái phải mồ tắm hôi nó rửa không gì được đó. hôi. Nó không được gọi là hôi quá chịu không nổi chị ơi. Có không? Không, em thơm lắm anh ạ. Còn cái gì nữa không em? Em thích một người phải chân thành nè, phải biết tôn trọng những người xung quanh của người đó. Rất là ghét những người mà nói dối. Lỡ dại mà nói dối không tốt nhất là thú thiệt với em. Đừng có để em phát hiện ra coi như là xong phim. Trời cô điều dưỡng nói chuyện quá ghê quá. Sao? Xong phim luôn rồi đó nghe. Đáp ứng được không? Đáp ứng nhu cầu đó không? Cái cuối cùng á thì em hơi hồi hộp ra, xúc động đậy một tí. Nhưng mà những cái đầu tiên là ok em được hết. Cái mà có cái gì mà sai trái hãy thú thật. Thú thiệt. À, trải qua mối tình nào chưa? Em được 2 mối tình. Mối tình đầu tiên là lúc thời sinh viên năm 3 của em. Lúc đó là em có mở tiệm tô tượng, sau đó đó là khách hàng của em. Em cua luôn. Mối tình thứ hai của em cũng là một bạn điều dưỡng. Và trùng hợp này là bạn này làm bệnh viện Nguyễn Tri Phương bây giờ. Từ từ. Có khi nào là đồng nghiệp không? Từ nha, khoan nha. Coi chừng nhầm là xuống liền nha. Tôi coi tả sơ coi bạn hồi đó làm sao? Bạn hồi đó lùn. Mập lùn mang kiến đen. Đen. Quê Cần Thơ. Không phải rồi, vậy là không có phải. Cần Thơ không? Không phải. Em ở thành phố, em ở thành phố. Vậy không lộn. Sợ gặp lại người xưa kỳ lắm. Rồi không sao bên này khác. Yên tâm. Bên đây không có lùn, bên đây cao. Không, em nghe cái giọng là em biết rồi. Có tật xấu gì không? Là tật xấu của em, cái gì mà em không thích á thì em cứ lải nhải em nói hoài, chị nói gì này mà sửa hết đó rồi thôi. Giống như tí ở nhà em đi nhậu không, em nói hoài không được, em cứ đi lên đi xuống thì mới nói chừng nào mà tí nói thôi nó không nhậu nữa rồi thôi. Tí em mà chấp nhận em chứ bạn trai anh không chấp nhận đâu. Lải nhải hoài nó ghét lắm. Đúng không Phát? Dạ đúng rồi chị ơi, em không thích bạn gái mà hay cằn nhằn em đâu. Bạn yêu cầu gì về người bạn đời của mình? Người bạn đời của em thì phải biết tôn trọng gia đình hai bên và tôn trọng những mối quan hệ của nhau. Hai là phải tự chủ và độc lập một tí, cũng như là nếu mà làm chấp nhận hy sinh công việc của mình tí thì lùi phía sau lo cho đời sống gia đình thì ok. Tức là bắt phụ nữ phải hy sinh cho mình? Không, hy sinh cho gia đình của chúng ta. Tại sao em không hy sinh mà bắt người phụ nữ hy sinh cho gia đình? Như là em sẽ hy sinh bằng cách là làm nhiều hơn để lo cho hạnh phúc. Rồi, về hình dáng như thế nào, ngoại hình? Hình dáng thì cao ráo một tí, thích bạn nữ mặc váy, mặt tròn tròn bầu bịch, mà tóc đen. Ta chăm sóc bệnh nhân được, tức là ta chăm sóc gia đình được, phải không? Đừng có đòi hỏi nhiều quá, vậy là được rồi. Ha, chấm này phải không? Bây giờ kéo màn lên gặp cái là ok liền nha. Kéo màn lên. 2 phút gặp gỡ nhau, bắt đầu. Có quà tặng Nga. Dạ, cảm ơn anh. Cho hỏi là Nga định lập gia đình năm bao nhiêu tuổi chưa? Nga không có hoạch định trước, chỉ là khi nào mà thấy hợp, thấy cái khoảng thời gian đó nó thích hợp thì mình sẽ tới thôi, chứ mình không có ấn định nhất thiết là phải tới năm như đó thì mình mới lập gia đình. Còn quan điểm tình yêu của Nga là gì? Yêu thì yêu chân thành, hết yêu thì nói thẳng, không lừa dối. Đúng rồi, Phát cũng sẽ sự thẳng thắn. Vậy còn Phát suy nghĩ thế nào về cái chuyện giữa tình yêu với lại hôn nhân? Phát gia đình Phát sắp tới có Phát yêu là cưới. Có không? Có hứa nha. Có hứa. Mẹ em cũng biểu vậy á. Phải không? Dạ. Bạn sẽ nói một câu gì để thuyết phục bạn Nga bấm nút? Nga có đồng ý là sau cái buổi hôm nay là cho Pháp cơ hội để mình tìm hiểu nhau nhiều hơn không? Đó là câu hỏi hay câu tỏ tình? Kêu ông tỏ tình, ông hỏi ngược lại anh ta. Lúc trước một bạn nữ dễ thương em hay bị đơ như vậy. Giờ nhảy cái anh đang ngồi chứ không có đang đứng. Đứng lên nhảy cái cho nó. Đó hồi nãy không có thấy, giờ thấy ra con nhảy có gì lạ chứ. Tao quay đây nè. Đang tổ chức cho em xin miếng âm nhạc được không ạ? Bài Chỉ riêng một Quỳnh ta của Nguyễn Hưng. Để tôi nhìn bạn gái kìa. Ngồi sang thức sắc vắng tay chỉ riêng mình ta, tình ngày thanh to với những chú chim vừa qua.
Ngày vui lại lên sao lòng thấy cô đơn lạ thường. Ngày em vừa qua tôi chỉ thấy trái đất chỉ riêng mình ta. Gian lắm đó rồi. Không được đâu á. Dễ thương. Giọng này vui nè. Vui á, tôi còn không đạp á. Lần đầu tiên luôn anh. Nga phát biểu ý kiến đi chứ Nga. Anh nhảy thì cũng được, ráng mập xíu nữa thì chắc được. Điều dưỡng về, điều dưỡng cho người ta đi. Đúng rồi, tự nhiên mình mỗi lần có bạn gái là mình mập lên mà không biết tại sao á. Chắc nhờ được chăm sóc đó. Hy vọng lần này cũng vậy. Rồi, giá như mập lên xúc được hả? Rồi, chúng ta hết thời gian. Chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm. 3, 2, 1. Hết thời gian. Nhìn nhau rồi, lúng la lúng liếng rồi. Bây giờ nè, nắm tay thử coi giờ có điện truyền không nè. Nó bắn lộn tinh thần này chứ. Chưa gì hết mà vấn loạn. Lý do tại sao Nga chọn bạn khác? Em nghĩ tại vì cái suy nghĩ của bạn nó cũng, mặc dù là bằng tuổi với em nhưng mà cũng có vẻ nó chín chắn hơn chứ không giống như những người khác. Cái quan điểm đó về suy nghĩ lại chút xíu đi hả? Hai bạn này nói chuyện mà cái lời ở bên ngoài nó khác hẳn cái đôi mắt nhìn ở bên trong ngồi lắm. Dạ em tên là Lê Minh Trường, năm nay là 31 tuổi, quê ở Quảng Ngãi. Dạ và đang sống ở Thủ Đức. Trường dạ. làm gì Trường? Dạ em làm bên bộ phận điều hành sân golf ạ. Dạ, còn bạn giới thiệu gì mình đi. Em xin chào chị Hồng Vân, chào anh Quyền Linh, chào tất cả quý vị khán giả cùng với anh bên kia. Em là Ni, tên đầy đủ của em là Võ Hàng Ni. Hiện em 26 tuổi. Công việc của em đang là sale leader tại nội thất Kenly. Hành đi, sao cái tên nghe mùa thu lá bay vậy? Dạ đúng đó. Giống mùa thu lá bay á. Hồi xưa thì ba em là rất là thích hát cải lương và nói chung hát cũng khá là hay. Và cuối cùng là đặt tên em là theo nhân vật chính luôn. Hèn gì mà em hát cải lương hay không? Em thuộc dạng thích hát nhưng mà toàn hét thôi. Đâu em hát cho mọi người một bài thử coi sao nào. Họ ơi tất cả vang rừng sâu bên nhau, vai kề vai trong tay ly rượu ấm. Nhìn nhau đi anh cho niềm thương, mong anh lan rừng xanh bên thác uốn quanh. Anh nhà ở đâu đây, cứ tới lui trong tim tôi chẳng biết đường về. Rõ ràng bạn rất là có chất giọng nha. Nếu mà chị Vân tập hát thì cũng rất là hay nha. Em có biết hát không? Dạ nói chung em hát không hay lắm. Kệ, hát đáp bên kia liền luôn. Nhưng lúc em buồn anh đến bên cạnh, muốn cho em bờ vai. Lúc em buồn anh tự trách mình, chẳng che chở được em. Rồi cũng được mà ơi. Hai người là này mà đúng chịu rồi. khó hát karaoke tập vợt là hay lắm có đó năng nha. khiếu đó. Rồi cái điểm mạnh của em là gì? Điểm mạnh của em thì nói chung em là một người khá là tự lập. Nên nếu mà sau này mà anh có quen em á nha, thì em là người cực kỳ tuân thủ về thời gian. Tức là mình có hẹn hò gì đó thì anh cũng sẽ không phải chờ em đâu. Sao cái giọng của em có vẻ cũng hơi miền Trung đúng không? Dạ đúng rồi, em là người Phú Yên. Có gần không Linh ơi? Họ Ngãi Phú Yên thì cũng gần đó. Dạ gần ạ. Bạn nam nói về ưu điểm khuyết điểm của mình cho bạn gái nghe đi. Dạ ưu điểm của em đó là rất là hòa đồng vui vẻ. Nói chung đi chơi thì em hay nói chung tạo tiếng cười cho anh em này nọ. Tính em hay kỹ. Khuyết điểm của em là nấu ăn nói chung không được ngon. Ồ, thế khuyết điểm của bạn? Dạ. Nhưng bạn gái nấu ăn được không? Dạ không. Nhưng mà được một cái là ưu điểm của em lật ngược lại, tức là em có sự học hỏi và em không có bị giấu dốt. Trước đây thì thực ra là em không biết nấu ăn đâu. Bây giờ thì nấu ăn chưa được ngon và em nghĩ là sau này ngồi việc trở thành một người phụ nữ của xã hội thì em sẽ trở thành một bà nội trợ nữa. Nên anh cứ yên tâm nhé. Có nghĩa là sẽ học hỏi trong vấn đề đó. Nói nghe nè, đẹp vậy mà sao lại tham gia chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò? Thực ra là câu hỏi này thì đa số nhiều người hỏi em lắm. Nhưng đúng là xung quanh em cũng có nhiều người tán tỉnh. Nhưng mà em cảm nhận được là chưa có sự nghiêm túc và chân thành trong đó. Còn bên đàn trai? Đường tình duyên của em thì hồi xưa em có đi coi bói xíu. Coi bói hả? Dạ. Thì thầy bói nói là đường tình duyên của em nó rộng thênh thang lắm. Nghĩa là không có điểm nào để em dừng hết. Mấy mối tình? Dạ là trải qua là 4 mối tình rồi. 4 mối tình rồi? Dạ. Trời ơi. Dài nhất là khoảng 2 năm mấy. Mối tình cũng ít nhất là mấy năm? Là khoảng mấy tháng. Trời ơi, vậy là không phải là mối tình rồi. Bạn gái định tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Về ngoại hình thì em thích một người cao tầm 1m7 trở lên. Không cần phải đẹp trai nhưng mà nhìn phải sạch sẽ và có gu một tí. Còn những vấn đề khác như là hói gì đó thì mình có thể xử lý được thì nó với em không phải là vấn đề.
Cụ thể ra thì em cần một điều kiện cần và 3 điều kiện đủ. Tức là hai người ở bên cạnh nhau và có cảm xúc với nhau. Điều kiện đủ thứ nhất đó là anh phải là đàn ông. Điều kiện đủ thứ hai, trong kế hoạch cuộc đời của anh phải có em. Và điều kiện đủ thứ ba đó là một bí mật. Thì em xin phép sau khi mình kéo rèm thì em sẽ nói. Rồi. Em ơi, Dạ. người ta nói em phải là người đàn ông thuần chủng đó. Có bao giờ bị bạn trai tán tỉnh mình chưa nè? Dạ cũng nhiều lắm. Đó, thôi chết. Cái đó cũng hay cho chị, chứng tỏ là người đàn ông nó có sức hút. Và em cũng thích. Rồi có bạn gái tán tỉnh hay không nè? Dạ cũng có chị. Có, vậy là có sức hút thiệt rồi em. Có sức hút Yên tâm. đó. Bây giờ em muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào để báo cho đàn gái biết luôn đi. Cao một tí, khoảng cỡ 1m6 trở lên rồi cũng được. Tính tình thì cũng vui vẻ, chỉ có giống mẹ em là được rồi. Em không thích điều gì ở phụ nữ? Ví dụ như ra đường mà đừng có ăn mặc này, đừng có sexy quá hay gì nè, chỉ vừa thôi được rồi. Vừa hả? Dạ, vừa có phụ nữ của hiện đại và phong cách của truyền thống là Sexy chút đỉnh được. dạ, nói chung là phải biết kết hợp hài hòa giữa sexy và truyền thống. Em hình dung cái bạn bên đây bạn mặc đồ có kín đáo không hay là sexy? Làm sale thì sẽ có một chút sexy. Em gái đi với ai? Dạ, hôm nay em đi chung với chị gái em. Chị ruột á hả? Dạ. Rồi, chào bên đàn gái. Trời ơi, chị ruột đẹp gái Thấy quá chưa? à. Em nhìn chị ruột đem suy ra em ruột á. Dạ em chào anh Quyền Linh, chào chị Hồng Rồi, Vân. chào em. Dạ em thấy thì cũng được, thấy bạn đó thì cũng cao, cũng đủ tiêu chuẩn và tùy vào với đi thôi. Rồi, cảm ơn em gái. Rồi, ông em đi với ai? Dạ em đi với người em thân của em. Người em có ý kiến đi người em. Dạ lời đầu tiên xin được chào chú Quyền Linh và cô Hồng Vân ạ, cùng tất cả mọi người ở đây ạ. Em là em của anh Trường. Thì em thấy bạn nữ bên đây là khá là xinh xắn, dễ thương. Và tiêu chuẩn của bạn nữ bên đây thì theo em thấy thì anh Trường rất là hợp. Dạ. Rồi, cảm ơn em. Rồi. Bây giờ chúng ta mở rào. Bắt đầu đi. Thì anh xin tặng em, nói chung đáng lẽ là anh định làm hoa tươi, nhưng mà hoa tươi thì nó nở rồi nó sẽ tàn. Anh không thích cái điều đó nên em muốn là tặng hoa này để là tượng trưng cho sắc đẹp của em nó sẽ tồn tại mãi mãi. Hôm nay em cũng mang một món quà muốn tặng đến anh. Cái này là cuốn sách này có tên là Thói quen thành công của những triệu phú tự thân. Cuốn này thật ra là em đọc được trên 3 lần rồi. Em cực kỳ thích cuốn này luôn và em có nốt lại một số cái mà em thích. Sau này anh đọc anh có thể nốt lại những cái anh thích nhưng mà là một màu khác, thì trong đó mình có thể xem là điểm chung của mình được tới đâu. Em có đọc quyển mà Dạy Con Làm Giàu chưa? Em có đọc qua một lần. Anh thì anh thích quyển đó nên là trước anh đọc quyển đó anh thích nhiều hơn. Còn quyển này thì anh lần đầu anh đọc anh cái gì anh sẽ đọc sau. Dạ. Cảm ơn em. Rồi, bây giờ chúng ta bắt đầu trò chuyện. Em rất là dễ thương, nói chung rất là dễ thương. Cách nói chuyện của em lúc đầu anh thấy là có rất nhiều hiểu biết và sự tinh tế. Không biết em thấy anh như thế nào? Thật ra là kiểu người khôn khô tuấn tú đó. Nói chung là về ngoại hình thì em khá là thích. Về tính cách thì cũng có sự điềm đạm trong đấy. Và nếu mà anh có sự nghiêm túc và chân thành thì em cần ở người đàn ông điều đấy nhiều hơn. Nè em nói là em có cái bí mật nào mà em gặp bạn em nói đó. Điều kiện đủ thứ ba của em tức là không quan hệ trước hôn nhân. Anh nói điều đó nó không quan trọng. Dạ, hy vọng anh có thể thông cảm em điều đấy. Dạ. Anh sẽ hỏi em một xíu được không? Lúc mà em giận một người á thì em thường làm gì? Thường thì em sẽ im lặng một chút và lúc đó em sẽ suy nghĩ là, tại vì em nghĩ là tất cả một vấn đề nó đều có điểm nhược và điểm ưu, và trong một mối quan hệ thì nếu nó có gì đó mâu thuẫn thì chắc chắn là một trong hai người ít nhiều cũng phải có lỗi trong đấy. Vậy đầu tiên em thích nhất là câu tiên trách kỷ hậu trách nhân. Tức là em sẽ trách bản thân mình trước là mình sai ở điểm nào, và lúc đấy thì em đúng ở đâu, anh đúng ở đâu, em sai ở đâu, anh sai ở đâu, thì lúc đó mình sẽ giải quyết vấn đề một cách nó. Ví dụ như lúc đó thì nếu mà hai mình giận nhau, em muốn ai là người nhắn tin trước? Em không quan trọng việc ai là người nhắn tin trước. Tại vì nếu mà mình coi trọng mối quan hệ này thì em nhắn tin trước cũng chẳng sao, mà anh mở lời trước đối với em cũng càng lại càng tốt hơn. Không sao hết. Em nói rồi mà, như em không quan niệm điều gì nó phải tuyệt đối. Ví dụ anh đi với em mà cô này xinh quá, nếu mà cô ấy xinh thực thì em sẽ ngắm với anh và em sẽ xem điểm này cô anh ấy thích điểm này nào và cô này, và em sẽ học tập theo. Hay đó. Hay. Đúng là cái quan điểm cũng rất là hay. Dạ. Anh thì nếu mà gia đình thì bình đẳng, phụ nữ cũng như đàn ông, và nói chung công việc này nọ thì chia sẻ nhau mà làm thôi. Còn ví dụ như con cái này nọ thì nó cũng vậy luôn. Người chồng thì sẽ dạy bảo về kiến thức, người phụ nữ thì sẽ chăm sóc con cái. Anh chỉ cần vậy thôi. Dạ. Thì em sẽ đồng ý với anh quan niệm này. Tức là mình cùng chung nhau làm tất cả mọi thứ thì nó sẽ có cái hay hơn.
Rồi ví dụ như nếu mà có lấy với nhau á, thì anh không thích mình có con sớm. Dạ, em đồng ý điều này. Em thích Tại sống vì anh cuộc thích sống vợ chồng son tầm hai khoảng một người năm đi gì đó. đây đi đó du lịch Dạ. này nọ sẽ nói chung sẽ hạnh phúc hơn. Sau Dạ. này mình không hối tiếc là tại sao lúc đó mình mới nhau mà lấy nhau mà quen nhau mà không đi này đi đó, không hiểu biết kiến thức thế giới thì này không hay. Hồi sau Ủa, này tức mình là- có con mình lại sống vì con nữa. Tức là hai đứa đều có sở thích đi du lịch với nhau đúng không? Đi du lịch chung mà đi du lịch chung với nhau mà không có cái chuyện tiền hôn nhân thì làm sao mà... Đúng rồi, chính xác là như Cho nên vậy. cái quan điểm đó về suy nghĩ lại chút xíu đi hả? Hai bạn này á, nói chuyện á, mà cái lời ở bên ngoài á, nó khác hẳn cái đôi mắt nhìn ở bên trong, ngộ lắm. Bên ngoài là hỏi cho qua chuyện thôi, còn đôi mắt hai bạn nhìn nhau cái lời ngầm nó nhiều lắm. Bởi vậy á, theo tôi là vậy nè, hai bạn đứng lên nắm chặt tay nhau đi, cảm nhận. Các bạn hãy Cho nắm tay em được. Nắm tay nhau nè, đó, cảm nhận coi nè. Cái lời ngầm. Giờ em nhắm mắt lại được không? Em nhắm mắt lại. Anh không làm gì em đâu, anh chỉ cần nhắm mắt lại thôi. Rồi em giờ em mở mắt ra đi. Lúc em nhắm mắt em thấy màu gì? Anh nhắm lại lần nữa. Em cảm nhận đi, em thấy màu gì? Em thấy đa màu lắm. Sao là Nguyên một đống màu sắc luôn, kiểu như là mình đang có sự hồi hộp ấy, là ánh mắt của mình nó sẽ ảnh hưởng từ điều đấy. Em đó là trong cái não em đang suy nghĩ là có vấn đề cái màu sắc hay không. Nó chạy vòng vòng như vậy nè. Nhưng mà em nhắm mắt lại em thấy em có thấy tối không? Thấy đen không? Tối. Đấy là khi mà cuộc sống của em mà nó không có anh thì nó sẽ như cái màu vậy. Trời ơi. Thính ơi là thính. Hay. Rồi, hết thời gian. Để tay vào nút bấm đi các bạn. Chúng ta đã nói chuyện, đã nắm tay nhau, đã trao đổi với nhau, được sự góp ý của hai bên gia đình. Nếu thích rung động thì bấm. Chuẩn bị 3 2 1. Hết thời gian. Nắm tay đi hai đứa. Hãy đặt nụ hôn đầu tiên. Dạ cho em nói với một lời Nói với đi. chị gái. Dạ chị xin chào chị ạ. Dạ thì nói chung em nếu bạn chị em gái của chị á mà quen với em á thì em xin hứa với chị là em sẽ quen thật lòng và mang đến hạnh phúc cho em chị. Rồi. Chị yên tâm ha. Nhiệm vụ của mình đi anh trai. Được không em? Hỏi mà bút lấy nhau. Cho nắm tay cái nói chuyện chưa có ai nắm tay lần nào. Dạ. Rồi bây giờ chúng ta mình nắm tay 30 giây để mình cảm nhận. Nắm tay không nói gì luôn á. Ủa, nắm tay cảm nhận. Cảm nhận hả? Ừ. Hồi đó chưa thấy ai kêu nắm tay nó thôi. Đứng lên mạnh mẽ lên con. Bên kia không cho hả? Xin cho anh nắm tay cái. Nắm tay thôi mà, rồi nói đi. Mạnh mẽ lên. Nói trước đi nói. Nói sao? Nói em cho anh xin nắm tay cái. Bạn muốn quen mình bạn phải mạnh mẽ tự tin lên. Ừ, nói đi. Cho anh nắm tay không? Rồi nắm tay. Đó. Nắm tay. Nắm tay chứ không phải bắt tay. Rồi đứng im đi, đứng Trời im. ơi cái móng tay ông gì mà dài dữ vậy. Rồi em giới thiệu về mình đi ạ. Dạ em chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường cùng toàn thể quý vị khán giả. Em tên là Lê Thị Nguyệt Nga, năm nay em 25 tuổi. Em đến từ Gia Lai và hiện tại thì em đang sinh sống và làm việc tại thành phố Hồ Chí Minh ạ. Em làm công việc gì? Công việc chính của em là giáo viên. Dạ. Giáo viên dạy cấp mấy em? Dạy cấp 2 ạ. Dạy cấp 2. Rồi, mời bạn trai giới thiệu. Dạ, em xin chào anh Quyền Linh và chị Cát Tường. Chào bạn. Chào quý khán giả. Em tên là Mạnh, em quê gốc từ Hà Tĩnh. Hiện thì em đang công tác tại quận 12 thành phố Hồ Chí Minh. Em làm gì? Em làm bên truyền hình số. Truyền hình số hả? Dạ, em làm về số hay truyền hình? Truyền hình số. Em bao nhiêu Cụ tuổi thể, chị chưa cụ thể nghe? làm gì? Hiện tại thì em đang là trưởng phòng kỹ thuật. Làm kỹ thuật. Dạ. Quan trọng lắm đó em, kỹ thuật số là kỹ thuật hết sức là quan trọng. Rồi bây giờ Chưa có nghe bạn trai nhiêu tuổi? Dạ em 26 tuổi chị. 26 tuổi. Rồi, bây giờ bạn gái hãy giới thiệu một chút xíu về mình đi em. Điểm mạnh, điểm yếu của em là gì? Thực ra là ưu điểm của em là vui vẻ, hòa đồng, biết quan tâm chia sẻ với bạn bè, biết lắng nghe. Dạ. Còn khuyết điểm của em có lẽ là nóng tính, hơi nóng tính một chút, với lại hơi kỹ tính và dễ chán.
Dễ gì? Dễ chán á. À dễ chán. Dạ. Ví dụ là mình làm công việc gì làm nửa chừng cái không xong cái mình chán mình bỏ hả? Dạ không, công việc thì không. Công việc thì nếu mà làm thì em làm, còn dễ chán ở đây có nghĩa là tình cảm á. Ví dụ gặp một nam mà không có hiểu em lắm, hoặc là chán liền. không giống như là không có biết quan tâm tới mình hoặc là gì đó thì em sẽ rất là dễ chán. Dạ. Cái này nguy hiểm nha, dễ chán người yêu nguy hiểm lắm mà. Em trải qua mấy mối tình rồi em? Thực ra thì em cũng chưa có mối tình chính thức nào ạ. Thì gặp ai cũng chán hết trơn hả? Dạ không. 20 mấy tuổi rồi mà chưa Chưa có một mối tình nào hết. 25 tuổi ạ. Mà chưa có một mối tình nào hết. Dạ chưa có mối tình chính thức nào hết chị. Chính thức, rồi mấy cái râu ria thì ví dụ như quen bao lâu là em chán? Ví dụ như tìm hiểu Thực bao ra lâu? là cũng chưa có quen hết chị. Thực ra là chắc là do em không có duyên với ai hết, nên là thực ra gặp một thời gian thì hai người không có liên lạc nữa thì người ta đi lấy vợ mất tiêu rồi. Cũng đặc biệt quá ha. Em có hiểu là nguyên nhân tại sao gì như vậy không? Có lẽ em thì thường dành nhiều thời gian cho bạn bè hơn. Ví dụ thời sinh viên thì em cũng có thích một bạn trong lớp, nhưng mà em nghĩ lúc đó em còn đang đi học á, nên là em không đặt nặng vấn đề tình cảm lên, nên là thường hay quan tâm đến bạn bè nhiều hơn là cái người. Bây giờ đã muốn có bạn trai chưa? Phải tập trung vô quan tâm cho bạn trai mới được. Có lẽ là cũng đến tuổi rồi. Chứ bạn bè để lấy chồng hết trơn rồi đúng không? Dạ gần hết luôn rồi chị. Đó, thấy chưa? Ráng nha em, đừng làm gì cho bạn ấy chán nha. Chán là xong luôn á. Rồi bạn trai thì sao? Em điểm mạnh điểm yếu của em là gì? Dạ, điểm yếu trước đi. Điểm yếu của em thì em biết hút thuốc. Hút thuốc? Cũng thường. Nhiều không? Cũng không nhiều lắm. Rồi bỏ bớt nha. Còn gì nữa? Thường hay đi nhậu. Hay nhậu nữa. Hai cái điểm yếu ha. Trời ơi trời. Rồi gì nữa? Cũng hay rụt rè trong cái vấn đề về tình cảm giữa nam và nữ. Mấy mối tình rồi? Chưa có mối tình nào. Hả? Cặp này sao cũng giống nhau quá vậy? Lý Chưa do có mối sao tình em? nào. Dạ, trước thì cũng có thích nhưng mà thích chỉ thích vậy thôi, nhưng mà chưa đầu vào đâu hết. Đi nhậu quá ai chịu. Sau này mới nhậu. Sau này mới nhậu hả? Còn lúc trước không có đúng không? Trước còn đi học thì ít nhậu. Bây giờ có người yêu rồi bỏ nhậu bỏ hút thuốc được không? Hên xui à? Hên xui hả? Khó lắm. Nhưng mà giờ hỏi hai bạn này tức quá, sao hai người mà không có người nào có mối tình nào hết vậy? Em chơi là em chơi với bạn trai hay chơi với bạn gái? Bạn bè của em á là anh trai nhiều hay anh gái nhiều? Đa số là gái nhiều hơn trai ạ. Rồi em chơi với bạn thì em có mau chán bạn không? Dạ không ạ. Bạn gái là chơi hoài, mà bạn trai là mau chán hả? Nói chung là trước giờ thì em nói chung giống như là em thích đi chơi với bạn bè, hoặc là gặp một bạn nam nào đó trong nhóm thì nói chung là mình đặt về vấn đề bạn bè nhiều hơn tình cảm, nên mình cũng chưa có nghĩ sâu xa như vậy. Em có thích cái cô bạn gái nào đặc biệt không? Dạ không. Em không thích bạn gái nhưng mà thích chơi. Thích chơi thôi. Dạ. Em có chắc là em thích con trai không? Nhiều khi cũng nghi ngờ lắm, nên giờ phải nhờ đến chương trình để tìm bạn trai gấp. Có nghi ngờ luôn hả? Trời ơi. Bạn trai sao? Đó giờ có thích gái không? Có chứ. Có nắm tay lần nào chưa? Chưa được nắm lần nào. Trời ơi. Em có nắm tay bạn trai nào chưa? Dạ chưa có bạn trai. Là chưa nắm luôn. Bạn trai bình thường thì cũng bình thường. Gọi là người cuối cùng còn sót lại. Đâu có người cuối cùng anh. Hai người còn sót lại. Hai người sót lại. Ủa đó giờ em có tán gái lần nào chưa? Tán rồi nhưng không có được. Tán sao? Ông giơ tay ông tán cho cái bóp. Cũng được bạn bè rồi các anh chỉ cho cách tán. Chỉ là sao bí kíp tán gái của em sao mà không dính được gì chứ vậy? Đúng rồi. Thì họ cũng chỉ cho cách gặp mặt nói chuyện rồi rủ đi cà phê, đi khách sạn. Ôi cái gì vậy ông ơi? Cái gì chưa nắm tay mà ông đi khách sạn hả? Ông quay cái ghế qua đây coi. Giỡn mặt hả? Bởi vậy mới ta mới bỏ chạy rồi đó. Trời đất ơi, ai chỉ ác vậy? Ai chỉ vậy? Dạ bạn bè. Bạn em chơi ác quá. Rồi em có thí nghiệm với ai thử chưa? Dạ chưa được. Chưa là có thử mà chưa được. Không người ta chạy mất dép. Chưa có cơ hội để rủ đi. Không chắc cũng có thử rồi, mới quen nhau em đi khách sạn rồi. Trời ơi, không hiểu tại sao ông ế rồi. Là biết kiếp đó có xài chưa, hỏi thiệt.
Sai thì mới sai, chỉ sai cái cách để bắt đầu nắm tay thôi. Là người ta ve rồi, tại ta biết cái ý đồ sâu xa của Không, chưa nắm được. Nhưng mà cái mặt cứ toát lên cái chữ khách sạn người ta đi, hiểu không? Ở đâu vậy trời? Không Bạn nào mà hát thiệt bí kíp gì. đâu, từng bước sao? Từng bước cái bí kíp đó, bước trang 1, trang 2, trang 3, trang cuối. Trang cuối mới là khách sạn đúng không? Bây giờ cái trang 1, trang 2, trang 3 là gì anh nói nghe thử coi. Phải nói hết luôn rồi. Đúng rồi, mình nói hết mấy trang rồi, tôi chỉ trang nào xài được. Thì đầu tiên thì cứ tập làm quen, nói chuyện vu vơ về quê quán. Rồi, quê quán sau đó thì vẫn cứ tiếp tục như vậy, khoảng 4-5 hôm sau thì mình chủ động nắm tay họ đi. 4-5 hôm chủ động nắm tay rồi sao nữa? Nếu mà họ rụt tay luôn thì thôi mình bỏ qua. Trời ơi! Vậy là anh chỉ mới đi được tới cái bước đó thôi đó đúng không? Rồi nếu rồi nắm tay mà nếu người ta để thì bước kế tiếp là gì nữa? Nếu mà họ thấy ngừng run run có ý định giật thì mình nắm chặt luôn. Rồi, nắm được luôn rồi sao nữa? Mình chỉ cần mình nói khách sạn. Không. Sao nữa? Nắm được rồi sao nữa? Thì lúc đó mình chỉ cần nói câu sau này mà thành vợ chồng thì ông trời ông định rồi. Còn bây giờ có duyên thì chúng ta cứ nắm bắt nhau đi. Rồi, được luôn. Chưa được. Cái mặt anh gian quá mà hèn chi bậy bạ hết sức. Bỏ mấy cái ý định đó đi nha không? Rồi, ai đưa bí kíp gì đâu. Tầm bậy tầm bạ không? Rồi, mới 4-5 hôm mà nhào vô nắm tay đó rồi. Nè mà nói nghe nè, quay nhìn coi. Sao mặt đỏ dữ vậy? Trước khi lên đây có nhậu không vậy? Dạ không chị. Chứ sao mà thấy mặt mày đỏ ngầu Chắc, vậy? ánh đèn gần quá. Đâu đứng lên coi sao lòng khổng vậy nè. Nhậu quá, hút thuốc quá mà mập không nổi. Cao mét mấy? Dạ 1m72. Vậy á hả? Ngồi xuống đi, đâu có tật xấu gì nữa không? Xấu hả? Tật xấu ít lắm, không có đâu. Chỉ có 2 cái đó. Có tật xấu gì đâu, nó nhậu nó quậy thôi chứ có gì đâu. Rồi bây giờ là muốn lấy vợ chưa? Ngồi xuống đi được rồi. Muốn lấy vợ chưa? Bây giờ thì cũng muốn. Bao lâu nữa lấy vợ được? Nếu mà tốt thì năm sau đi. Năm sau. Muốn lấy người vợ như thế nào? Người vợ dễ nhìn, hiền, da trắng xíu. Có cái mẫu người lý tưởng giống ai không? Không có. Da trắng xíu. Cái gì không thích ở người bạn gái? Mọc lai á. Móc lai là cái gì? Nhiều màu á. Nhuộm tóc á hả? Có gì đâu không thích, ta nhuộm đẹp mà, ta nhuộm phụ nữ phải làm đẹp chứ. Nhiều khi nhuộm nhiều màu quá nhìn xấu chị. Ông bỏ nhậu đi, người ta không nhuộm. Bên kia mà không nhuộm thì em về bỏ nhậu. Nhớ nha. Rồi ok. Còn gì nữa không? Có gì không thích người bạn gái nữa không? Xăm mình. Có xăm. Có xăm hả? Có. Cái này suy nghĩ lại ha. Nếu lấy nhau về ở đâu? Bạn bên kia thích ở đâu thì em ở đó. Thì em chiều lắm. Kỳ vậy, lấy vợ phải có nhà có cửa lo cho vợ con chứ. Rồi thì, đang có ý định mua đất ở Củ Chi. Phải vậy chứ. Bạn thích ở khách sạn được không? Không. Thôi được rồi. Trời ơi trời, đừng có nghe theo cái bí kíp của ổng nha không. Bình tĩnh ngồi nguyên đến quan xem đàn gái thế nào nha. Chào em gái. Bây giờ em nghe nấy nói chuyện em cảm nhận như thế nào? Cũng là một người khá vui vẻ. Bạn thật thà, bạn không có giấu. Đúng rồi. Đó là một điểm rất hài lòng với bạn, chứ không phải như người ta giấu đi thì em không thích. Nhưng mà thấy thế thì nó cũng hơi nhanh. Mới quen vào đây khách sạn này kỳ quá. Không, cái đó người ta dạy anh thôi. Mà anh mới làm tới cái nước là hỏi thăm nhà cửa xong cái chuẩn bị nắm tay là người ta đi rồi. Anh Hiền, anh này cho thấy anh Hiền tới mức như vậy đó, hiểu không? Nó xúi với làm đó, nó xúi nắm tay rủ cái thằng đi là rủ liền luôn á. May mà kia xúi 5-6 hôm á. Phải có chút chính kiến của mình chứ. Đâu thể nào mà ai xúi gì làm đó được, mình là đàn ông mà. Đúng rồi. Thôi thì em gặp em dạy thôi. Em gặp em hướng dẫn thôi. Người mẫu lý tưởng của em như thế nào? Em thì thích một người nói chung là phải vui vẻ, tự tin. Anh này vui đó, thấy là vui rồi đó. Với lại cao 1m7 là được rồi đó. Rồi. Nói chung là phải là một người ít nhất là có trách nhiệm với gia đình, với cuộc sống. Với lại một người hướng về gia đình nhiều hơn.
Không có hói, không có bụng bự là em thích rồi. Cũng nhòn nhách à, bụng đâu mà bự. Ốm đâu, bụng đâu mà có được. Rồi gì nữa? Nhưng mà em nghe nói hình như là anh đó có hút thuốc thì phải. Em Có. thì không thích một người đàn ông hút thuốc. Hút thuốc uống rượu luôn. Thuốc luôn nữa. Cái đó về bỏ được sau được mà. Em bỏ móc lai đi là anh bỏ uống rượu thuốc. Đây móc lai quá rồi luôn, móc câu luôn. Uống rượu thì nói chung là biết uống chứ đừng có không biết uống thì em cũng không thích. Nhưng mà đừng có uống nhiều quá, cái gì mình cũng nên cân đối thì tốt hơn. Rồi mấy cái đó một chút xíu em thương lượng với ảnh nha, coi anh bỏ được cái gì. Có hình mẫu giống ai không? Dạ có. Giống ai? Em thích diễn viên Hồng Đăng. Hồng Đăng hả? Trong phim Cầu Vồng Tình Yêu á. À vậy à? Dạ. Bên đây không biết gì Đăng đây. Hồng Đăng hay giống không ta? Đây giống Hồng Hà. Hôm nay em có đi với người thân mình không? Dạ em có đi với em trai, em gái với lại bạn đồng nghiệp của em ạ. Rồi em trai em gái của em ruột á hả? Dạ. Rồi cho xin gặp em trai em gái của bên bạn gái đi. Dạ cháu chào chú Quyền Linh và chào chị Cát Tường. Rồi chào em. Được rồi em nói đi. Dạ thì trai hút thuốc không có gì cả anh ạ. Trai cũng hút thuốc nhưng gửi quốc không có cờ á. Còn về uống rượu á thì là một người đàn ông phải có bạn bè. Đúng rồi. Gặp bạn bè thì phải uống thôi. Mình không uống không được. Trời đất ơi, em gì lạ lùng vậy. Bên phe nào vậy em? Chắc phe bên đây quá. Mình theo một phe mà. Còn nếu anh có nhu cầu mua đất Củ Chi thì cứ liên hệ em. Ôi bán đất hả? Trời ơi, khách hàng tiềm năng, hàng chi chịu luôn, nhậu nhẹt gì cũng chịu, bán đứng chị gái luôn hả em? Đấy là thôi em nói vậy thôi chứ còn về anh chị tìm hiểu nhau, quyết định sao là của anh chị. Còn em chỉ nói vậy thôi. Nhưng mà em thấy anh như thế nào? Anh được không? Được ạ. Rồi để em gái đi. Em gái sao chứ ông này này không không lo bán đất không à? Em gái đi. Em đứng lên đi em. Mới vô là có đối thủ nhậu rồi đó. Em ruột luôn hả Cưng? Dạ Em là em họ. Rồi em cho ý kiến nha, nhận xét về anh bên đó đi. Dạ em thấy anh thì cũng được nhưng mà em thì không thích con trai hút thuốc. Em cũng giống chị Nga là không thích con trai hút thuốc nên là nếu mà anh bỏ được thì tốt. Còn không bỏ được thì cái đó chị Nga chị sau. Không bỏ được thì chị bỏ. Rồi cảm ơn em. Đi với ai? Dạ em đi với sếp của em ạ. Sếp hả? Dạ, sếp chị bí quyết đó hả? Rồi chào anh. Chào chị Cát Tường với anh Quyền Linh. Rồi. Em thấy Mạnh thì alo. Nói Thấy Mạnh thì thật thà. Nói chung giao việc gì làm hoàn thành việc đó. Chỉ có sợ nhất là mỗi nó làm không được đó là cô gái không được thôi. Thành ra em mới giao cái bí quyết đó đúng không? Bí quyết thì chắc khả năng đồng nghiệp thôi chứ còn em không dám. Ủa vậy ai là cái người chỉ cái bí quyết đó cho ảnh vậy? Dạ có hôm nay có đồng nghiệp của Mạnh nè. Nào chỉ bí quyết đâu. Ai tự giác đi, ai chỉ cái bí kíp đó vậy? Rồi em thấy cô gái kia làm sao? Thấy cô gái cũng được cho nên là tham gia chương trình này là một cái duyên, cho nhau cơ hội đó là điều tốt. Có gì ông anh của Mạnh sẽ nói thêm. Đây là anh hả? Anh họ. Dạ chào anh. Chào Quyền Linh với lại chị Cát Tường. Chào anh. Chào quý vị khán giả trong trường quay. Mình anh họ của Mạnh. Thì nói chung Mạnh thì có một cái nhược điểm đó, nói chung là nó cũng nhút nhát. Được cái là tính tình thật thà. Làm việc rồi thì ok. Anh có một cái là cũng lâu lâu thì nhậu đó thì thật tế ra cũng anh em lâu lâu có dịp mà nhậu một tí thôi. Thì hút thuốc đó thì chương trình thì nói chung thì bây giờ hầu như đa phần cũng có nhiều người hút. Thì nói chung cái đó bỏ thì mình nghĩ cũng dễ thôi, không có gì. Còn riêng em gái đây thì theo anh thấy thì bên công việc thì nếu mà giáo viên thì thấy cũng rất là ok đó. Dạ. Thấy được. Thì cũng xinh xắn cũng được. Theo anh nghĩ cũng được đó cậu ơi. Hợp lý ha anh ha. Tiến tới được. Okay. Dạ. Cảm ơn anh. Kéo màn. Ăn thua là em quyết định thôi đó. Mạnh thì chỉ có một khuyết điểm là hơi yếu thôi. Kéo màn. Kéo màn. Rồi không gian này của bạn đó. Xin mời hai bạn. Chào bạn. Chào bạn. Dưới nhắc Hoa kìa. Hoa là bài 1 đó. Nói chừng 4-5 câu nắm tay nha.
Theo bí kíp nha. Nhưng bạn hỏi trước đấy. Gặp mình không biết hỏi gì hả? Thực ra thì mình cũng trong tình cảm thì mình cũng ít nhát lắm. Nói chung là trong tình cảm thì cũng là một người hơi nhát. Còn bạn bè thì sao cũng được, nhưng tình cảm thì nhát. Mình thì cũng không có cho mình hỏi là ví dụ nhà bạn thì có mấy anh chị em? 4 anh em. 4 anh chị em Ngồi thẳng coi ông trời, giới tính sao mà ông ngồi bằng bèo hoài vậy? Giờ Nhìn nói thẳng anh bạn em gái nha, anh em cho nó tình cảm nha. Anh em Rồi. Bạn gái nói chuyện xong là tiến hành trình bí kíp nha. Nhanh quá rồi. Không nhanh đâu thì hỏi tấn công liền chứ. Bạn có gì muốn hỏi mình không? Hoặc là có gì muốn tìm hiểu thêm về mình không? Có chứ, nhiều lắm. Vậy thì sao bạn không hỏi? Vậy bạn có dự định ở Sài Gòn luôn hay là em có dự định ở Sài Gòn luôn hay về Đắk Lắk? Không, Nga thì xác định lập nghiệp ở đây rồi, nên là cũng muốn một người bạn nam của mình là lập nghiệp và sinh sống tại Sài Gòn luôn. Nga dạy ở chỗ nào? Hiện tại thì Nga làm giám thị ở trường Võ Thành Trang và dạy tự do bên ngoài là chính. Địa chỉ á? Địa chỉ Nga ở quận Tân Bình, còn làm việc ở quận Tân Phú. Vậy cũng gần mà. Ủa, bạn ở đâu? Ở quận 12, phóng lên cái vèo tới liền. Ồ, sát bên, mình ở sát quận 12. Cái đó tính sau Rồi tiếp, vô trang 2, trang 2 đi. Cảm nhận về nhau thế nào, nhìn thẳng vào mắt nhau kìa. Rồi đang nhìn đây mà anh. Đừng có lắc lư đâu cái đầu nha. Bắt đầu. Có cảm nhận gì về mình không? Không. Hèn chi ông ế là đúng rồi nội ơi. Bây giờ nè, bây giờ nhìn thẳng vô bạn gái, ngồi im nè. Nhìn thẳng vô bạn gái ha. Rồi mình thấy bạn gái là người như thế nào? Dễ thương. Dễ thương, đúng rồi. Quá dễ thương rồi gì nữa. Mà tại sao ế đến giờ? Trời ơi. Chi? Nếu mà mình có người yêu rồi thì có lẽ là hôm nay không lên chương trình này để gặp bạn rồi. Thiệt hả? Tự nhiên câu sao bỏ đi. Khỏi câu đầu thôi. Trời đất ơi. Sao ế như vậy? Này phải Xin đi lỗi theo bạn nha. phải theo anh học Không có khóa gì. nha. Làm lại. Rồi hỏi tiếp nè. Em ơi, ví dụ anh muốn mời đi chơi đi, hẹn vào lúc nào? Em ơi, tiếp đi. nếu anh muốn hẹn em đi chơi thì vào thời gian nào thì anh hẹn em đi được? Thực ra thì lịch trình của Nga thì cũng nói chung là hiện tại thì chỉ cần báo trước là Nga sắp xếp được lịch, còn nếu mà không báo trước thì Nga không sắp được lịch thôi. Tại Nga dạy buổi tối thì thường là đi dạy kèm tại nhà, nên là lịch có thể thay đổi. Dạy tối nữa luôn hả? Dạ. Vậy gặp nhau thế nào được? Vẫn còn nhiều thời gian mà, ví dụ như Nga có lịch dạy buổi tối nhưng mà thường thứ bảy chủ nhật thì Nga ít khi xếp lịch vào ngày đó lắm. Thường là để nghỉ ngơi hoặc là làm công việc riêng tư gì đó. Vậy thứ bảy chủ nhật anh hẹn em đi chơi nha. Đúng rồi. Hỏi mày mốt lấy nhau. Cho nắm tay cái nói chuyện, chưa có ai nắm tay lần nào. Dạ. Rồi bây giờ chúng ta mình nắm tay 30 giây để mình cảm nhận. Nắm tay không nói kỳ luôn á. Nắm tay cảm nhận. Cảm nhận hả? Rồi nói chưa thấy ai kêu nắm tay nó thôi. Đứng lên, mạnh mẽ lên coi. Bên kia không cho sao? Xin cho anh nắm tay cái. Nắm tay thôi mà, rồi nói đi em. Mạnh mẽ lên. Nói trước đi nói. Nói sao? Nói em cho anh xin nắm tay cái. Bạn muốn quen mình bạn phải mạnh mẽ tự tin lên. Nói đi em. Cho anh nắm tay không? Rồi nắm tay. Đó. Nắm tay chứ không phải bắt tay. Rồi đứng yên. Trời ơi, cái móng tay ông gì mà dài dữ vậy? Chưa quên chưa kịp cái. Rồi thôi nắm lại đi. Rồi nắm chặt vô. Cảm nhận thấy làm sao? Đó, chưa nắm tay ai nè. Mềm rồi sao nữa? Thì nói với cổ đi, tay em thế nào nó nói đi. Ấm. Nói với cổ kìa. Tay em rất mềm, rất ấm. Cảm giác nó sao đó nói đi. Em ơi, anh nắm tay em cảm giác mềm và ấm gì đó nói đi.
hơi run run đó. Thì nói đi. Mình thấy bạn đang run á chứ mình không có run. Thì anh đang nói anh mà. Không cãi gì nữa. Anh thấy cảm giác nắm tay em anh thế nào bây giờ nói. Em muốn nắm tay anh suốt đời không? Trời ơi, khủng khiếp chưa? Ông xé luôn rồi, ông vô cắt túi luôn rồi. Được. Hỏi một cái câu hỏi rất là khó đỡ đấy. Thực ra thì nắm tay nhau suốt đời không thì mình nghĩ cái đó cần có thời gian. Cần có thời gian để tìm hiểu kỹ hơn, xem hai người có phù hợp với nhau hay không. Thì cái đó thì hôm nay gặp trên đây là một cái duyên rồi. Còn cái nợ hay không á, thì Nga nghĩ còn tùy thuộc vào cả hai bên. Chứ không phải là... Thôi mình tự sắp đặt luôn đi. Ủa cái Trang này ai dạy hay quá vậy? Trang này mới nghĩ ra. Đó, chính kiến của mình là được. Chính xác. Mình phải tự nghĩ ra. Nắm mà hỏi câu đó là rất hay. Bây giờ nắm mà hỏi khách sạn cái là bóp liền, đúng không? Ảnh nói câu đó em phải trân trọng. Anh nhát vậy đó mà anh dám nói câu đó là quá dữ dằn luôn. Đó mình phải là nói gì từ trái tim của mình chứ đừng học bí kíp của ai nha. Tiếp đi, nói tiếp đi. Nói gì? Nghĩ gì nói nấy, trong lòng mình đang nghĩ cái gì mình nói cái nấy. Hát bài vừa, cái nắm tay hát luôn. Hát hả? Ừ, nhìn thẳng cái mắt cô gái hát. Hát bài gì mà em thích đó. Hát thì chết, hát dở. Kệ nó, dở nhưng mà quan trọng cái tình cảm mình thôi. Bắt đầu. Nhìn thẳng cái mắt cô gái, đừng có nhìn đi đâu hết trơn á. Em thích anh hát không? Thì anh cứ hát đi, em sẵn sàng nghe mà. Anh hát dở lắm ạ. Rồi. Bắt đầu. Tôi trở về đây lúc đêm vừa lên, giăng mắt trời mưa phố em buồn tanh, gót mòn tìm dư hương ngày xưa, bao nhiêu kỷ niệm êm ái, một tình yêu thoát trên tầm tay. Rồi, được rồi. Được rồi đó, được rồi. Ok, vừa chỗ đi em. Bây giờ có thể nắm tay, có thể cảm nhận điện bên kia thế nào ha. Rồi, đặt tay vào nút bấm nha hai bạn. Anh thấy có bắt đầu có thay đổi rồi đó. Không phải bí kíp cũ nha. Sang trang mới rồi đó. Sang trang mới. Để tay vào nút bấm đặt đi tay các vào bạn. nút bấm đi bạn. Suy nghĩ thật kỹ nha. Nào 3 tiếng đếm. Trở lại bí kíp cũ rồi. 3 2 1. Hết thời gian. Từ từ, bình tĩnh gì mà vội vậy? Lúc em bị quýu em nhắn. Quýu hả? Quýu. Rồi bây giờ nắm tay đi. Bây giờ chính thức bắt đầu từ hôm nay ha, chúng ta đã trao nhau cái duyên và nắm tay nào. Lần đầu tiên các bạn sẽ hôn nhau. Lần đầu tiên. Đúng rồi. Hai bạn này chưa hôn lần nào hết. Hôn ở đâu anh? Thích trời ơi trời. Nó yêu mà nó hỏi tôi hôn ở đâu nữa. Em phải hỏi bạn gái em á. Thôi bây giờ tự động muốn hôn đâu hôn. Nào. Hôn đối diện luôn nha. Ừ. Đối diện luôn. Bắt đầu. Cho không? Trời ơi trời. Hỏi người hôn người yêu mà cho. Mình phải nhẹ nhàng chứ em ơi. Em ơi, anh có thể hôn em với nụ hôn đầu tiên được không? Nói đi. Nói tình cảm vô. Cái đó để hai đứa mình đừng cho ai biết. Bây giờ hôn tay em nhé nha. Không hôn tay. Hôn má. Hôn má hả? Ừ. Hôn má thì được. Hôn má, hôn mũi, hôn mỏ. Rồi hôn đi. Nào bắt đầu. Anh hôn nha. Ông hù dọa người ta phải không hôn lẹ đi ông ơi. Anh làm bối rối lên luôn. Để anh hôn này. Hôn đi. Anh quay chỗ khác nè. Hôn gì tao không thấy. Hôn má bên đây nè. Hôn mà làm như khó chịu. Nào hôn má bên đây mới được nè. Mọi người thấy luôn, chứng kiến. Hôm nay là ngày rất quan trọng nha. Nào nụ hôn đầu tiên để lâu. Chừng nào anh nói thôi thì mới thôi nha. Nào bắt đầu. Hôn.
Hôn tiếp mà. Ừ, hôn tiếp. Bình tĩnh từ từ, không, bên đây. Làm gì ôm vô vậy? Tao phải nhẹ nhàng. Hôn nhau phải nhẹ nhàng, từ từ nào. Để cô để má kìa. Hôn từ từ, để nhẹ nhàng vô, đúng rồi, tròn cái tay bên kia. Đúng rồi, đó, nhẹ nhàng hôn vào. Hôn lại chứ không? Không cần hôn đâu, hôn đây. Đấy, rồi nhẹ nhàng hôn đi. Để nguyên nha. Họ che Họ nào? Họ nào che? Rồi nào, để yên nè. Nào, để má im để cho chàng trai hôn nào. Nhẹ nhàng. Để nguyên, để nguyên, để nguyên. Y nguyên. Được chưa? Hả? Được rồi, chạm thôi. Chạm rồi hả? Thấy sao? Hả? Bình thường. Vậy là chưa hung. Không được, cặp này không được, tôi phải bắt hung mới được. Em phải để y nguyên cái má đó để anh cảm nhận được. Mới có chạm thôi mà. Lại nè, từ từ. Bắt đầu đi. Chứ không bắt tới chiều luôn á. Tới tối luôn á. Nào, làm lại đi. Tiếp hả? Tiếp. Ông đừng làm bộ, ông hôn hoài nha ông. Hôn một cái thôi, lẹ lên. Hôn lâu lâu nha. Không có giật ra nè, bắt đầu. Em cố gắng chịu đựng đi, nhanh thôi từ xuống. Lần đầu tiên mà nó phải quan trọng lắm. Bắt đầu đi em. Đâu 2, 3. Để nguyên, để nguyên. Để nguyên. Con gái thấy sao con gái? Cái gì thấy nhiều cái gì hoài vậy? Rồi được rồi, nắm tay nhau đi hai bạn. Được chưa? Giờ Bóc chụp cái gì vậy? Giờ hai người đi đâu? Tối rồi đi ăn thôi. Hôn nha. Đi Rồi. ăn thôi. Đi ăn thôi nha. Dù kia dẹp qua bên nha. Đây, gửi tặng các bạn những chiếc vé xem phim của hệ thống cụm rạp Cinebox 212 lý chiến thắng. Gửi tặng hai bạn nước xịt thơm miệng thảo dược Relax. Nhát gì mà dữ vậy trời. Đừng có học bí kíp của con kia nha. Gửi tặng hai bạn máy nước nóng với nhãn hiệu Atlantic. Máy nước nóng với nhãn hiệu Senton. Với tổng quà tặng trị giá là 7 triệu đồng gửi tặng hai bạn. Rồi, nắm tay bạn gái thằng Hoàng. Quà thì quà nhưng vẫn nhớ nắm tay. Đi ăn đi. Đi ăn. Anh cầm cho em nắm tay đi. Hả? Vừa cầm vừa nắm, anh cầm anh lấy luôn á. Nắm đi. Đó, không có buông tay ra nha. Nhớ. Rồi, thấy đường đi không? Không bao giờ buông nha. Đi đi. Đi. Vậy mà nó không bao giờ buông. Chán thiệt. Cái này mà không có mình chắc muôn đời cũng không có người yêu nữa. Hèn chi 20 mấy tuổi không có người yêu. Dù sao thì cũng một điều đáng mừng là họ đã bấm nút để đồng ý hẹn hò với nhau. Hy vọng rằng anh em nhớ cố gắng đừng có truyền bí kíp kia nữa nha. Mấy người này là bậy bạ hết sức vậy. Ủng hộ em trai đi nhát gái, nói gì nó nghe đó à. Im là kết thúc luôn á hả? Dạ, mà nói chung là cũng tùy trường hợp à. Rồi bây giờ em thích một mẫu người đàn ông thế nào? Dạ, mẫu người của em là mẫu người đàn ông của gia đình, có ý chí cầu tiến, vui vẻ và có chút hài hước xíu. Tại đôi lúc em cũng trầm tính và đôi lúc em cũng rất là vui lắm. Nhưng mà trầm tính thì em cần một người làm cho em vui lên. Cái ngoại hình thì sao? Em có đòi hỏi cái ngoại hình phải như thế nào không? Tóc tai rồi mặt mũi râu ria rồi thì chiều cao rồi thì nước da. Dạ, ngoại hình thì chỉ cần cao hơn em xíu thôi cũng được, tươm tất. Với lại nhìn được là được rồi. Nhìn được. Có thích đàn ông để râu không? Dạ, gọn gàng rồi đó. Gọn gàng chứ đừng có để râu quá. Ví dụ như không gọn gàng thì tính làm sao? Không gọn gàng thì chắc chỉnh lại. Ý là râu không gọn gàng á thì dạ thì về đó mình sẽ chỉnh chu lại cũng sao. Chờ ngủ mình tỉa. Dạ, em xin chào chị Hồng Vân, chào anh Quyền Linh, chào anh bạn bên cạnh và toàn thể quý vị đang xem chương trình ạ. Em tên là Nguyễn Thị Thanh Tâm, năm nay em 29 tuổi ạ. Em đang làm gì Tâm? Dạ, hiện tại em đang là nhân viên giao dịch quầy tại công ty cổ phần vận tải hàng không miền Nam Saco ạ. Dạ. Tức là làm ngay sân bay Tân Sơn Nhất phải không? Cái văn phòng bự bự đó đúng không? Dạ. Rồi em ở đâu? Dạ, hiện tại thì em đang sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh. Em đang ở quận Gò Vấp ạ. Quận Gò Vấp. Tâm bao nhiêu tuổi Tâm? Dạ, năm nay em 29 tuổi. 29 tuổi. Rồi, Tâm 29 tuổi, đang làm nhân viên ở Gò Vấp. Rồi mời em trai. Dạ, em chào anh Quyền Linh, chị Hồng Vân và chào em. tất cả khán giả. Em là Bùi Duy Đăng,
Em năm nay 33 tuổi. Em đang sống và làm việc tại Sài Gòn. Em làm công việc gì? Em làm về em kinh doanh về phòng gym. Phòng gym. Cũng như là một số cái sản phẩm thể thao. Dạ. Quê mình ở đâu em? Quê em ở Hải Phòng. Hải Phòng. Em có những ưu khuyết điểm gì Đăng? Khuyết điểm ưu điểm là gì? Ưu điểm ạ. Ưu điểm của em thì về thể thao thôi. Thể thao. Những cái gì về thể thao đúng không? Tất cả những cái gì về thể thao thì em ưu điểm. Vâng. Thành ra mình kinh doanh về thể thao luôn mà. Dạ vâng. Còn khuyết điểm? Khuyết điểm của em ạ. Khuyết điểm của em thì nó hay bị mất cân bằng giữa mọi thứ. Khuyết điểm của em là không kiểm soát được nhiều thời gian đấy. Em thấy cái khuyết điểm lớn nhất đến bây giờ là như vậy. Không kiểm soát được thời gian. Vâng. Tức là thời gian mình lao vào ăn hết. Dạ. Với lại khuyết điểm của em chị thấy là em nói hơi nhỏ đó cưng. Nó to hơn đúng không chị? Đúng rồi. Ok, đó, phải chị. như thế mới được nhá. Dạ. Rồi Tâm, mình nói về ưu khuyết điểm của mình đi cưng. Dạ, cái ưu điểm của em là vui vẻ, hòa đồng, nhiệt tình và thích làm các công việc về thiện nguyện á chị. Lớn lên đi, mình đừng có lép bên kia. Nhưng mà cái nhược điểm của em là em nóng tính. Nóng tính. Dạ, hơi cũng thẳng tính và nóng tính. Thẳng tính, nóng tính đúng không? Bên kia thì không kiểm soát về thời gian, dễ gây lộn lắm á. Nóng lên nó sao không dành thời gian cho em hả? Đó. Rồi, vậy là em đã có bao nhiêu mối tình rồi? Dạ, em có một mối tình ạ. Một mối tình, được mấy năm? Dạ, cách đây cũng được 2 năm ạ. Cách đây 2 năm có nghĩa là đã chia tay 2 năm rồi. Dạ, đúng thì rồi. mình yêu nhau được bao lâu? Dạ, yêu nhau cũng được 1 năm mấy. Một chị. năm mấy, lý do chia tay? Dạ, em thấy không phù hợp chị. Không phù hợp, ok. Đăng ơi, em nghe chưa Đăng ơi? Dạ, em có nghe thấy rồi. Dạ, tại vì em không thấy Em có mấy mối đó tình là... rồi? Em có khoảng tầm 5-6 mối tình. Tại tính em nóng tính, mà một người mà nóng tính nữa thì... Đăng bên đây là 5-6 mối tình rồi nha. Bên đây lý do chia tay là bạn này nóng, bạn kia cũng nóng. Thành ra là thấy có vẻ khó dung hòa được, cho nên là thôi. Bên đây 5 mối tình, tại sao chia tay? Dạ, em nghĩ là do cái khoảng cách, vì em hay di chuyển lắm. Ngày trước em hay di chuyển và hay đi cũng như là học hành cũng như công việc ấy. Nó làm gián đoạn. Em di chuyển từ đâu tới đâu mà nó gián đoạn như vậy? Thì ví dụ như khi mà em ở Hà Nội thì yêu bạn gái Hà Nội, đến khi em vào Sài Gòn thì họ không còn yêu nhau nữa, kiểu như vậy. Có nghĩa là rồi em còn định đi đâu nữa không? Em ở Sài Gòn, em thích Sài Gòn rồi. Ở luôn chưa? Ở luôn rồi. Ở luôn đi chứ không đi nữa cái đổi người yêu nữa à. Chào em. Em chào chị. Hiểu rồi, nãy nghe cái vụ 5 bạn đó, phải chạy qua đây nghe cho 5-6 mối rồi đó. 5-6 mối, nhưng mà có nghĩa là em làm việc ở đâu là em sẽ cắm câu ở đó đúng không? Cắm sào ở đó đúng không? Mai mốt đổi về miền Tây nó mệt. Không nhất thiết là phải như thế, nhưng mà đến bây giờ 33 tuổi mà bạn trai nào mà nói có một mối tình thì em thấy nó hơi xạo. Em nghĩ là em nói thật như vậy. Em nói thật, có nghĩa là em quen ai thì em sẽ khai thật ra là như vậy. Cái dài nhất của em là thời gian bao lâu? Khoảng tầm 2 năm. 2 năm. 2 năm. Lý do chia tay là do kiểu như là khoảng cách địa lý đúng không? Vâng, khi mà em di chuyển chỗ khác rồi thì sao mà cách lòng đúng không? Dạ, với lại cũng có những cái lần mà khi mà em học đại học thì em bị gián đoạn trong cái việc học ấy. Thì nó làm cho em bị ảnh hưởng nhiều, thế cuối cùng chia tay. Rồi, bây giờ em mong muốn cái người bạn gái của em như thế nào? Em mong muốn người bạn gái của em nói chung là sẽ bớt nóng tính một xíu. Bớt nóng tính hả? Dạ. Bớt nóng tính có thể đồng cảm được cho công việc của em. Công việc của em nó sẽ chiếm rất nhiều thời gian. Em cho vô tập gym là hết nóng tính rồi. Tập từ từ là hết nóng tính rồi. Còn về ngoại hình thì sao? Ngoại hình thì em cũng không có đặt tiêu chuẩn quá nhiều đâu. Chỉ cần là khỏe khoắn một xíu là được. Khỏe khoắn. Cần nhất sức khỏe. Ông này ông thể thao mà, thành ra là cái tiêu chí của ông là cần sự khỏe khoắn. Của mình là ông không thích rồi đó. Mình không có thể thao là không thích rồi đó. Ở mình là nó không có thể thao xíu nào cả. Để hỏi luôn là Đăng không thích điều gì ở bạn gái? Em sợ phụ nữ nói nhiều lắm. Sợ mấy người nói nhiều đúng không? Vâng, vì là nói nhiều là em sẽ thường là em sẽ lao ra đường và em sẽ đi xe và đi thể thao suốt. Thông thường là như vậy. Nói nhiều quá là em sẽ đi tìm chỗ để mà vâng. Em tránh để không phải nghe đúng không? Dạ. Đó, nãy giờ cô gái cô đã nghe về người bên ấy chưa? Rồi, chào em gái, xinh, rất là xinh ha. Làm việc ở sân bay mà.
Em có hay nói nhiều không? Dạ cũng tùy ha anh. Cũng tùy ha. Dạ. Tới lúc nói nhiều là cũng nói nhiều lắm đúng không? Dạ cũng tùy vấn đề để mình nói có nên nói hay không. Có những lúc thì em cũng im lặng, có những lúc em im lặng là kết thúc á. Im là kết thúc luôn á hả? Dạ, mà nói chung là cũng tùy trường hợp à. Rồi bây giờ em thích một mẫu người đàn ông thế nào? Dạ, mẫu người của em là mẫu người đàn ông của gia đình, có ý chí cầu tiến, vui vẻ và có chút hài hước xíu. Tại đôi lúc em cũng trầm tính và đôi lúc em cũng rất là vui lắm. Nhưng mà trầm tính thì em cần một người làm cho em vui lên. Cái ngoại hình thì sao? Em có đòi hỏi cái ngoại hình phải như thế nào không? Tóc, tai, rồi mặt, mũi, râu, ria, rồi thì chiều cao, rồi thì nước da. Dạ, ngoại hình thì chỉ cần cao hơn em xíu thôi cũng được, tươm tất. Với lại nhìn được là được rồi. Nhìn được. Có Dạ. thích đàn ông để râu không? Dạ, gọn gàng là được. Gọn gàng chứ đừng có để râu quá. Ví dụ như không gọn gàng thì tính làm sao? Không gọn gàng thì chắc chỉnh lại. Ý là râu không gọn gàng á thì Dạ, có thích không? thì về đó mình sẽ chỉnh chu lại cũng sao. Chờ ngủ mình tỉa. Em không thích điều gì ở đàn ông nhất? Dạ, em không thích gia trưởng, keo kiệt và sự giả dối là em ghét nhất. Rồi. Rồi. Hôm nay em đi với ai vậy Tâm? Dạ, em đi với cậu em và anh bạn đồng nghiệp của em ạ. Dạ, xin mời đại diện gia đình nhà gái ạ. Xin chào MC Quyền Linh và Hồng Vân. Dạ. Chào bạn trai bên kia. Chào khán giả có mặt trường quay. Tôi là cậu của cháu Tâm. Đó. Thì hôm nay tôi tới thì trường quay này tôi có vài cái ý để mà bạn cháu Tâm tham khảo. Thì nhìn bạn trai bên đây thì tướng thì cũng cao ráo, nhưng mà tiêu chí thì bạn Tâm đưa ra thì đôi lúc cũng chưa được có ưng ý cho lắm. Và cái việc này để cho cháu Tâm nó tự suy nghĩ mà nó bấm hay không là quyền của Tâm, quyền của cháu Tâm. Dạ xin hết. Rồi, cảm ơn. Bây giờ thì em mời đại diện bên em chia sẻ. Xí bên đây đề nghị có ý kiến của bạn đồng nghiệp nữa ạ. Bạn Tâm đề nghị ạ. Chú Quỳnh Linh với lại cô Hồng Vân. Dạ con tên là Tăng Xuân Tiến, con là đồng nghiệp của em Tâm. Thì hôm nay chào khán giả trong phòng quay. Hôm nay con đến đây với lại em nó thì mong em nó là có được nhiều cái duyên số. Được thì em bấm, mà không được thì thôi, không sao cả. Thì anh chỉ muốn nói em vậy thôi. Rồi, con xin hết ạ. Rồi. Mời nhà trai, đại diện nhà trai. Em đi với ai? Dạ, em đi với hai người em. Hả? Hai người em của em. Hai người em hả? Rồi. Mời hai người em. Dạ. Em xin chào anh Quyền Linh cũng như chào chị Hồng Vân. Em tên Thông, là em của anh Đăng. Thì và chào tất cả các khán giả ở đây. Thì đầu tiên thì nãy giờ em có quan sát là bạn nữ rất là hiền và xinh đẹp. Thì em cảm thấy là nó có thể bù qua sớt lại cho anh Đăng, là một người rất là hầm hố nhưng mà rất là hiền lành. Thì em mong là hai người có thể cho nhau cơ hội để tìm hiểu cũng như là coi mình có tìm được một nửa của mình hay không. Dạ em xin hết. Anh Đăng hầm hố ha, mà hiền không em? Dạ, hiền lắm, hiền dạ. khô luôn anh. Hiền khô luôn hả? Dạ. Anh có khi nào la tụi em không? Dạ không, ảnh ít khi nào mà la lắm. Ảnh là một người có sức chịu đựng rất là tốt. Anh nóng tính thì anh làm gì? Dạ anh nóng tính thì anh như nãy anh nói là anh chạy xe đạp vòng vòng thôi anh. Anh lao ra đường đó, nãy anh nói đó. Vậy thôi đó hả? Lao ra Dạ, đường. dạ. Anh có bao giờ giận tụi em không? Dạ không, anh đang rất là bao dung. Giống như là ở trong chỗ em làm, anh đang giống như là bố già vậy. Bố già hả? Dạ. Rồi, cảm ơn em. Bây giờ mình mở rào cho hai bên gặp mặt nha. Đúng rồi. Mình đã nghe góp ý của hai bên rồi. Bây rào, giờ chia sẻ này được mở Em rào. có chia sẻ về cái áo. Tí nữa con mở ra chia sẻ luôn. Đúng rồi. Dạ thôi vậy cũng được, không sao con tính chia sẻ trước cái áo chị. Bắt đầu đi ra. Bác con chia sẻ trước cái món này con tặng. Không gian này là của hai bạn đó. Cái nào con tặng cái nào con chia sẻ. Dạ. Con quay Bước qua đi. Bước qua làm quen đi. Bước qua anh. Ừ. Tặng cái gì nè, có bao thư gì nè? Tiền lương tập hàng tháng đó. Anh Đăng đã bị đứng hình rồi. Nhìn nhan sắc này anh đang bị đứng hình rồi. Anh tặng em món quà. Dạ. Chúc em xinh đẹp.
Cảm ơn em. Dạ, cảm ơn anh. Mở ra đi Tâm. Coi lại gì? Em mở ra nha anh. Ok. Dạ, nó là voucher tập gym. À, tập gym hả? Cái voucher để tập gym đúng không? Dạ. Ok, đó. Dạ. Rồi, còn mình tặng cái gì rồi mình muốn chia sẻ cái gì? Dạ. Đây. Thì trước tiên em tặng trước đi, mình nói sao cô ha. Dạ, em xin tặng anh món quà. Trong đây có một cái thư. Anh đọc trước rồi xong Cảm ơn anh anh. gỡ qua nha. Anh đọc trước không xíu gửi cho em. Thôi anh đọc trước cho mọi người nghe và mình mở Anh lớn quà lên ra Tâm. cho mọi người cùng thấy luôn. Cảm ơn em. Em xin phép đọc thư. Ngày 19 tháng 3, 2021, chào anh. Em rất vui khi hôm nay được gặp anh. Thực sự em chẳng biết viết gì, nhưng những gì em viết ra sẽ xuất phát từ trái tim muốn nhắn gửi đến anh. Dù cuộc sống có bộn bề và tấp nập đến đâu, dù người có lớn bao nhiêu và đi đâu chăng nữa, thì cần một điểm tựa, một nơi để về. Đó là nơi có em và anh, Thanh Tâm. Cảm ơn Thanh Tâm. Rồi, hai bạn về ngồi đi. Chưa nữa, Tâm muốn chia sẻ thêm nữa. Trong đây về có quà. Trong này có cái quà món này. quà là gì con mở ra đi. Anh mở trong đây. Mở ra, gỡ lên. Cảm ơn Tâm. Biệt thự mơ ước. Anh suy nghĩ như thế nào về món quà này? Anh thấy món quà này rất là tuyệt vời bởi vì là anh rất thích rừng. Cho nên là những thứ thuộc về rừng với gỗ thì anh rất là thích. Và nhà gỗ thì nó đúng là tuyệt vời rồi. Anh rất là cảm ơn em. Này là mốt là lên Đà Lạt hoặc Lâm Đồng ở đó phải không con? Dạ. Em thích Đồng Nai hơn. Đồng Nai Dạ. đó. Em sẽ Còn ở Đồng này- Nai. Gần đi, Còn đi này là xa gì? quá không Dạ. đổi đó. Dạ, đây là món quà. Còn ở cái hộp quà đó là những điều mà em muốn nhắn gửi ở bên trong. Nhiều của anh ơi, nhiều của em. Ở đây là quà của anh. Trời đất. Dạ, anh bỏ vào. Dạ, anh bỏ vào đây. Dạ, còn đây là cái việc mà em muốn nhắn gửi là cho mọi người. Nói lớn lên, muốn nhắn gửi mọi người là Dạ, phải nói lớn. muốn nhắn gửi đến mọi người. Mọi người đó là chiếc áo của bác em. Hy vọng bác em sẽ có đây và nghe được những lời tâm sự của em. Bác em cũng là thần tượng trong lòng của em, bác chính của em. Bác luôn vui vẻ, hòa đồng và luôn nếu mà anh em trong gia đình gặp khó khăn á, thì bác luôn sẵn sàng giúp đỡ. Và không khí trong gia đình nếu mà trầm lắng thì bác chính là người tạo tiếng cười cho gia đình. Và em muốn người đàn ông em hướng tới cũng là người đàn ông của gia đình, luôn chăm sóc gia đình. Dù vợ con có chút buồn phiền gì đó thì đàn ông sẽ là người bao dung và tha thứ tất cả mọi thứ. Áo này là của ai? Của bác? Dạ, của bác chính em thì bác chính của con đã mất rồi. Bác Và chính là mất chiếc rồi. áo này luôn theo con bên mình từ lúc mà bác chính mất tới bây giờ. Tức là thần tượng bác chính đúng không? Dạ đúng rồi. Rồi mong là người bạn sẽ giống như bác chính vậy đó, người đàn ông của gia đình á. Hôm nay thì nó rất là gấp. Em vừa kết thúc một cuộc họp xong thì cái món quà em không có kịp chuẩn bị. Em rất là xin lỗi cô dâu. Sorry. Xin lỗi nhà gái. Em thực sự không kịp chuẩn bị, không kịp thay đồ. Thì em xin hát tặng một bài tặng em được không ạ? Dạ được. Người yêu ơi, cỏ mềm đã héo khô, mà thổ lá xác xơ những con đường vắng sương mơ. Từng bước chân cuốn đi mùa thu xa lắm, để nỗi buồn cứ thế đến bao giờ. Rồi, cảm ơn. Chúc em sẽ không còn buồn nữa. Dạ. Nên em mà làm rau gọn gọn xíu chứ hát cái giống Trịnh Nam Sơn nha. Dạ, Trịnh Nam Sơn, vâng, phải cua chọc nữa. À. Dạ, cua chọc mới giống Trịnh Nam Sơn. Rồi, thôi ngồi ghế đi các bạn. Cảm ơn em.
Cái này anh cầm về hả? Dạ. Tặng cho em là em cầm về luôn đó. Cảm ơn em. Rồi ngồi quay mặt với nhau. Ngồi đối nói chuyện diện với nè, nhau kìa. đối diện nhau nè. Đó. Các bạn cảm nhận về nhau đi, lần đầu tiên gặp mặt đó. Dạ, lần đầu tiên gặp em thì anh thấy như thế nào? Anh đau tim quá. Anh thấy nó hồi hộp hơn là cả khi mà anh nhận được cái giải vô địch trong đá banh của đội của anh á. Nó hồi hộp á. Bởi vì nó nhiều người nữa mới truyền hình, hơi hồi hộp. Bởi vì nhiều người có trên truyền hình, hay là bởi vì rào mở ra gặp em? Phải xác định rõ cái đó. Cái hồi hộp đó là cái nào nhiều? Chắc là gặp em. Đấy thì nói cho em hiểu. Sao thấy sao, anh hầm hố không? Tâm thì sao? Tâm hầm hố không? Dạ thì ban đầu thì con thấy ảnh cũng hiền á, nhưng mà không biết ảnh sau đó thì như thế nào thì con chưa biết được thôi. Con người vậy thôi, thấy râu ria rồi xăm trổ tí này kia, nhưng mà thật sự là anh nhìn sâu vào mắt của bạn ấy thì thấy bạn đúng là hiền, không đến nỗi hầm hố như đúng cái từ gọi như vậy đâu ha. Dạ. Rồi hai bạn trò chuyện nhau đi để xem. Em có yêu thể thao không? Dạ em cũng thể thao thì cũng yêu thích á, nhưng mà do em bị giãn tĩnh mạch chân nên thành ra cũng hoạt động những cái môn thể thao nào mà tránh chạy nhảy hay như thế nào đó. Nó bị lười đi đúng không? Dạ. Anh cũng chỉ là do thích thể thao thôi, chứ trước đó anh làm mấy nghề khác giống như là cơ khí với lại như này. Nhưng mà sau đó khi làm về thể thao thì nó cải thiện rất nhiều cái sức khỏe, thành ra từ đấy trở đi anh làm về thể thao, nên anh thích những người phụ nữ yêu thể thao. Dạ. Yêu thể thao. Và nếu cả thể thao mạo hiểm hay những thể thao mà cần trải nghiệm thì anh muốn một cái bạn nữ sẽ như vậy. Còn khi họ có gia đình thì họ muốn là người của gia đình, thì cái đấy anh nghĩ là nó hiển nhiên rồi. Còn đâu. Cho em hỏi là anh kinh doanh phòng gym hả? Anh kinh doanh về cả sản phẩm trong phòng gym này. Dạ. Và kinh doanh về quán cà phê nữa. Dạ. Thì anh kinh doanh phòng gym lâu chưa anh? Ở đâu anh? Ở Sài Gòn, Gò Vấp cũng có. Gò Vấp. Tại vì hiện tại thì em đang tập gym ở phòng Leo Gym ở Bạch Đằng. Ok. Dạ. Thì cũng nói chung là đam mê về thể thao, ví dụ như cũng có chút. Sao nữa ta? Em có thích đạp xe không? Dạ có. Anh thích đạp xe không? Quan điểm về tình yêu thế nào, hôn nhân như thế nào, chúng ta trao đổi với nhau cho hiểu nhau nhiều hơn. Quan điểm về tình yêu á? Em nói trước đi. Anh nói trước đi. Em nói trước đi. Quan điểm về tình yêu. Tại sao em năm nay em 29 tuổi, sao chỉ yêu có mỗi người thôi, yêu ít thế? Dạ tại vì xưa giờ thì tình yêu đối với em lúc trước em luôn cảm thấy là mình bất an, với lại không cảm giác được sự an toàn và thiếu sự tin tưởng, nên em mới đến nhờ chương trình này tìm giúp em. Chứ bình thường nếu mà em quen em cũng hay sợ lắm, tại mình không tin tưởng thì nó sẽ có một cái khoảng cách nào đó. Em sợ điều gì, không tin tưởng điều gì, nói cho anh nghe đi. Dạ nãy như em có trao đổi thì em sợ, em ghét sự lừa dối lắm. Có gì thì cứ trao đổi thẳng thắn với nhau, mọi thứ đều phải chia sẻ hết. Chia sẻ với chẳng hạn như anh trên chỗ anh làm có chuyện gì, hay là anh có chuyện gì nó buồn, anh cứ chia sẻ ra. Em cũng vậy, trên cơ quan cũng vậy, chia sẻ mọi thứ với nhau thì mới đi một cái đoạn đường dài được. Cứ thẳng thắn mọi thứ hết, đừng có giấu em điều gì. Một khi mà đã lừa dối cái gì đó thì em rất là ghét, và em chỉ cần biết phát hiện một điều đó thôi là em sẵn sàng từ bỏ mọi thứ. Vậy là Tâm ghen lắm hả Tâm? Tâm có ghen không? Dạ em thì em không ghen, nhưng tại vì đó, ví dụ như ảnh thì em sẵn sàng ảnh cho anh ra đường mọi thứ, nhưng mà em chỉ cần biết một thứ thôi là biết là lừa dối em một cái là em sẽ cắt đứt mọi thứ, là giống như là stop luôn đó cô. Dạ giống như em rất là mạnh mẽ trong cái việc đó. Yêu thì cũng yêu hết lòng luôn đúng không? Dạ đúng rồi. Nhưng mà khi mà có bị tổn thương là mình sẵn sàng cắt đứt. Dạ đúng rồi. Bạn nam là ở phòng gym. Dạ. Gọi là giao tiếp với rất nhiều người phụ nữ đẹp.
tập gym em biết rồi, nhiều cô gái đẹp lắm. Vậy thì đấy, hoàn cảnh ghe không là em thử tưởng tượng đi, ngày nào nấy cũng tiếp xúc rất nhiều người đẹp đó. Trai đẹp gái đẹp nườm nượp. Đúng rồi, cũng có thể là trai và cũng có thể là gái. Dạ. Thì nếu trường hợp đó em nghĩ là em chỉ cần bản thân em phải đẹp trước tiên cái đã, phải cố gắng hoàn thiện bản thân mình. Chỉ cần mình sống có một cái gì đó nó riêng biệt, khác biệt với mọi cô gái khác thì anh sẽ biết là người này sẽ khác với người mà anh đang tìm hiểu. Em sẽ cố gắng để hoàn thiện bản thân mình nhiều hơn. Và trong cuộc sống cũng vậy nữa, nếu mà không có ảnh thì em vẫn phải hoàn thiện bản thân mình. Đấy là quan điểm của em, còn quan điểm của anh nó hơi khác của em một xíu. Thông thường thì cái công việc của anh ở phòng gym, nhưng mà anh cũng không có tiếp xúc quá nhiều với khách hàng, vì đa số các bạn sẽ tiếp xúc. Và hơn nữa anh cũng có những công việc ở bên ngoài nữa. Và nó sẽ có rất nhiều những cái khó khăn, và thông thường thì anh không mang những cái việc đó về nhà. Thậm chí có giai đoạn anh bị đình chỉ thi tốt nghiệp ấy, mà ba mẹ anh hoàn toàn không có biết, hoàn toàn anh không có, anh phải giấu để anh tự giải quyết cái việc đó, cho nên anh sẽ không mang những cái việc khó khăn hay phức tạp ở ngoài đường về nhà ấy. Thì nó chỉ là một phần nào đó, còn tại cái thời điểm nào đó thì anh mới có thể chia sẻ được. Cũng không cái câu của anh hay nói thì sẽ là ổn, thì mọi thứ anh sẽ là ổn. Anh không có muốn những người xung quanh phải có nghĩa vụ phải nghe những cái gì đó khó khăn từ mình. Cho nên là nếu mà cái người nào đó hợp mà có thể chia sẻ được thì anh mới có thể chia. Còn đa số khi họ gặp anh thì họ chỉ có vui thôi, thì chỉ gặp niềm vui thôi, anh không muốn mang cái điều gì hết ấy. Cũng giống như biết bao bạn nhân viên ở dưới, cũng như những người anh em của anh ấy, họ gặp anh là chỉ có niềm vui thôi, chứ còn không có một cái chuyện gì phía sau để họ biết được. Nó khác với cái chuyện về tình yêu, kiểu như là em biết được anh như thế nào hay em biết nào, cái đấy nó là một cái góc độ khác. Anh đang chia sẻ về quan niệm về cuộc sống ấy. Ngày trước anh đã yêu những người phụ nữ rất là ghen, cho nên là anh cảm thấy rất là áp lực, rất áp lực. Anh có đi tour mấy ngày hay là có đi đâu đó thì cũng gặp những cái chuyện rất là áp lực, và anh không chịu nổi những cái việc họ nói rất là nhiều. Đó là cái nguyên nhân anh cần chia sẻ cho em. Em hiểu không? Dạ em hiểu. Tại em cũng thích đi phượt, đi du lịch đây đó. Tại vì em cũng thiên về, em thích về sáng tạo. Sáng tạo không? Dạ em thích về sáng tạo, thích về, thật ra là em không thích làm công việc cố định đâu, em thích về kinh doanh hơn. Nên thành ra là còn một cái gì đó nó cũng phải phiêu lưu, và cũng phải có cái gì đó chắc chắn trong tầm tay thì mình mới dám phiêu lưu được. Còn hay không thì ổn định trước rồi xong rồi phiêu lưu sau. Cảm ơn em. Vậy thì rất mong trong thời gian tới em rèn luyện sức khỏe để có sức khỏe tốt để phiêu lưu cho nhiều hơn. Rồi chúng ta bàn một chút về tương lai xa đi. Nếu như hai bạn hợp với nhau thì khoảng bao lâu chúng ta đến với nhau được? Khoảng bao lâu chúng ta kết hôn với nhau được? Và sau khi kết hôn thì mình sẽ làm gì để phát triển kinh tế? Thử hoạch ra một cái dự định nào đó. Của em sẽ là năm 36 tuổi, tức là khoảng tầm 2 năm nữa. 2 năm nữa. 2 năm nữa là mới kết hôn hay là 2 năm nữa là 2 năm nữa sẽ kết hôn. 2 năm nữa sẽ kết hôn. Có trễ quá không? Anh vẫn trẻ mà đúng không? Dạ năm nay em 29 tuổi. 29, 21, 32 trẻ. Anh 2 năm nữa. Bởi vì anh đang bắt đầu rất nhiều thứ. 2 năm nữa. Dạ. Em thấy sao? Thì nói tóm lại là bây giờ cứ cho một cái hạn định vậy đi, nhưng mà thực sự khi mà yêu nhau rồi ấy, thì cái thời gian nó không có nói lên được cái điều gì hết trơn á. Bây giờ em cảm giác thế nào về anh chàng này từ nãy giờ em nói chuyện? Dạ thì anh cũng có chút, nhưng mà em thấy vẫn còn một cái điều gì đó, em đang còn một cái điều gì đó. Tại vì giống như anh nói còn 2 năm nữa, còn đối với em là bây giờ em 29 tuổi rồi, em cần một cái, em tặng cho anh một ngôi nhà, có nghĩa là em cần một mái nhà và những đứa con hơn là, tại vì bao nhiêu năm em cũng cô đơn một mình, thành ra là không phải nào chờ đợi mãi nữa. Đó. Em vừa mới có những đứa con tinh thần của mình mới khai trương, mới phát triển,
cho nên là em cần xây dựng cái mạng lưới trong vòng 2 năm, em hoạch định cái điều đó. Rồi thì sau 2 năm đó thì mọi thứ của em sẽ ổn, hoàn toàn là ổn. Và trong thời gian 2 năm thì em sẽ dành cái thời gian cho công việc gần như là rất là nhiều. Chính vì thế sẽ chia sẻ trước với bạn nữ như vậy. Nếu không thì họ sẽ không hiểu được. Công việc của em bắt đầu từ 6-7 giờ sáng đến 21 giờ. Sau 21 giờ thì em vẫn còn cái công việc hậu trường phía sau nữa. Chỉ có thứ Bảy và Chủ nhật thì sẽ được rảnh nhiều hơn. Thì có những hôm thứ Bảy hoặc Chủ nhật thì cũng xách giày đi đá banh hoặc đi đạp xe nữa. Thì bây giờ em sẽ điều chỉnh lại. Nhưng mà ít nhất là em phải còn 2 năm để em làm được những cái điều đang dang dở nữa. Anh ấy thì cần 2 năm để hoàn thiện cái sự nghiệp của mình. Dạ. Còn em gái thì cần thời gian sớm nhất để xây ngôi nhà tình yêu cho mình. Đúng rồi. Mỗi người một quan điểm. Thôi bây giờ chúng ta chốt lại, mỗi người sẽ nói một câu nào đó để chúng ta tiến hành bấm nút thôi. Đúng rồi, nói một câu thật nhất từ đáy lòng mình. Đúng rồi. Em trai, với em đối nói trước phương đi. Em suy nghĩ gì về cuộc gặp ngày hôm nay và mong muốn điều gì? Em thấy bạn rất là nội tâm và rất là tuyệt vời nếu là một người vợ. Dạ. Vì em thấy em thích những người phụ nữ có đôi mắt đẹp, mắt rất đẹp. Em cảm giác có một chút rung động nào từ trái tim của mình chưa? Có, em có. Em có. Vậy thì bạn ấy có thể yêu cầu sớm hơn 1 năm được không? Sớm hơn 1 năm. Sớm hơn 1 năm em nghĩ là hoàn toàn có thể được. Thì sau này thì nói nhanh hay chậm thì sẽ phụ thuộc hai người. Đúng rồi, Đúng rồi. hai người. Mình vạch qua kế hoạch 2 năm nhưng biết đâu được có tình yêu chúng ta chỉ cần 1 năm thôi thì sao? Đấy, đó là điều đó. Người phụ nữ thanh xuân họ qua rất là nhanh, họ không thể chờ đợi được. Khi có sự nghiệp biết còn nữa hay không, đúng không? Biết khi người đàn ông có sự nghiệp, người đàn ông có còn nắm tay người phụ nữ đi tiếp nữa hay không, hay là nắm tay một người phụ nữ khác. Điều này rất nhiều người phụ nữ đã trải qua rồi, họ rất là lo lắng về điều đó. Không có gì phải là chờ đợi cả. Nếu tình yêu thăng hoa, chúng ta hãy chập lấy thời cơ đó và phát triển nó thành một cái ngôi nhà. Còn nếu không thì đừng để người phụ nữ chờ lâu, trong mòn mỏi, không biết mấy năm, cho dù 2 năm đó nhưng trong lòng họ cứ thấp thỏm chờ đợi, giống như hòn bầu phu vậy. Tâm nói một câu gì đi con. Dạ thì con nói là dù sao đến chương trình này thì cũng rất là hạnh phúc. Được quen biết mọi người và cũng được biết anh. Thì giống như nãy em đã chia sẻ thì có sao em nói vậy thôi. Tại em thẳng tính nên thành ra là cũng có nhiều cái thì vẫn chưa nói hết được ở đây, nên thành ra con không biết sao. Rồi, thôi mình hết thời gian rồi, tất cả đều giải quyết bằng con tim rồi. thôi. Thôi bây giờ đúng rồi đó, tùy hai bạn để ta nha. nút bấm các bạn, quyết định là do Đây, chúng ta. đây. Nếu trái tim mách bảo mình bấm nút, mình cứ bấm. Còn nếu trái tim mình mách bảo không cần bấm thì khỏi phải bấm. Cái này cái nút hình như nó bị tụt đó. Hả? Kiểm tra lại cái nút. Chờ chút xíu nha. Quá nhỏ. Đúng rồi đó. Ok. Rồi, thôi đếm luôn nha. Hãy suy nghĩ thật Đếm kỹ nha. nha các bạn nha. Đây là nơi mà rất nhiều cặp đôi đã thành, rất nhiều đứa trẻ đã sinh ra đời. Nên bao giờ chúng tôi cũng nhắc các bạn là hãy kiểm tra thật kỹ cảm xúc của mình. Nếu đúng chúng ta bấm, và khi bấm chúng ta phải có trách nhiệm với nút bấm đó, không phải bấm vì bất kỳ điều gì nha các bạn nhé. Nếu các bạn bấm vì điều gì đó tội nghiệp cho đối phương. Nếu như mình không thích, không cảm xúc, không rung động thì hãy nhường nút bấm đó cho người khác. Chuẩn bị sau 3 tiếng đếm. 1 2 3. Hết thời gian. Em trai có bấm không? Không có. Hả? Em có. Em có bấm. Em trai có bấm, nghe một cái cách. Em gái không bấm, thấy rất rõ. Em gái vẫn còn băn khoăn. Anh chắc chắn anh nhìn vào mắt em, anh đã biết điều đó. Chưa đủ để giải thích, chưa đủ để chứng minh một cái bờ vai, một cái điểm tựa, một cái trụ cột trong gia đình. Em trai thì cũng rất là chân thành, nhưng có lẽ là do cách nói của em có thể là chưa tạo nên niềm tin cho người phụ nữ. Theo anh nghĩ như đúng không em gái? Có thể là
mỗi người cũng không cùng một quan điểm đấy. Dạ cũng Thôi biết đâu chúng ta cũng sẽ là bạn. đúng Em có rồi. gì con trai? Chị nghĩ là Rồi. hai người nên làm bạn với nhau đi, bởi vì bạn này á, theo như là cảm nhận của chị á, là bạn này rất là thật thà, rất là thật luôn á, và rất là cầu toàn. Bạn muốn mọi thứ nó phải vào đúng khuôn và đúng cái gì mà bạn nó mặc định. Nhưng mà cái cảm xúc với bạn này thì hoàn toàn là có. Bạn á, cảm xúc với em á là hoàn toàn là thật luôn á. Nhưng người phụ nữ họ có cảm giác là nếu không an toàn là họ thì vấn không đề tới. đây là thời gian. Cái duy nhất ở đây là bạn thì không thể kiểm soát về thời gian, còn bạn này thì rất cần thời gian, như thế thôi. Người phụ nữ Mình chưa gặp rất là nhau ở nhạy cái cảm. điểm đó thôi. Ngay lúc ban đầu mà họ cảm giác an toàn là họ không phải nghi ngờ gì cả. Mà nếu như ngay những giây phút ban đầu mà họ cảm giác không an toàn là họ rút lui. Đó là một trong những cái kinh nghiệm của tôi ở trên sân khấu này. Và bao giờ cũng vậy, người đàn ông bao giờ cũng luôn phải chứng minh cho người phụ nữ thấy rằng là an toàn. Thôi, ok, thôi có lẽ chúng ta không có duyên với nhau, không có duyên nợ với nhau. Cảm ơn anh. Rồi, chúc các bạn sớm tìm một nửa mảnh ghép của mình nha. Cảm ơn chị. Đây là những món quà của chương trình dành gửi tặng các bạn. Có lẽ là do quá nhiều công việc nên em không có chuẩn bị cho cuộc gặp này. Anh nghĩ rằng nó cũng thiếu đi một chút chu đáo gì đó. Dạ. Anh nghĩ là như thế. Nên bất kỳ một cuộc gặp nào đó cho cuộc đời của mình, bạn nên chuẩn bị thật kỹ nha bạn nhé. Cảm ơn anh. Còn đây là món quà của thép Vina QA, thép Nhật Bản, tặng bạn một bộ son môi Eureka 5 màu rất đẹp. Này trao cuối cùng hả? Sorry. Đây là thẻ Diamond hệ thống Fitness Yoga gửi tặng các bạn. Thôi, hết chưa? Hết rồi phải không? Còn đây là bộ son môi Eureka của Nhật Bản do Vina QA thép Nhật tặng cho bạn nha. Dạ. Thôi Chúc chúc chương hai trình người sẽ tìm được mảnh ghép của mình nha. Cảm ơn chị. Chúc các bạn may mắn và thành công nha. Dạ vâng. Đây là quà của bạn.